Chào bạn, bạn có đang mệt mỏi không? Một câu hỏi có lẽ hơi thừa trong một thế giới mà chúng ta luôn phải gồng mình lên để chạy. Bạn có đang cảm thấy áp lực không? Áp lực từ những hóa đơn cần thanh toán, từ mong đợi của gia đình, từ sự so sánh vô hình với những người ngoài kia, những người dường như luôn có nhiều hơn chúng ta, luôn thành công hơn chúng ta. Chúng ta, tôi và bạn, đang sống trong một vòng xoáy của cơm, áo, gạo, tiền. Chúng ta thức dậy mỗi sáng, lao ra ngoài kia, làm việc, chịu đựng và đôi khi đánh mất chính mình chỉ để đổi lấy những con số trong tài khoản ngân hàng. Nhưng rồi, có bao giờ bạn tự hỏi, rốt cuộc thì tiền là gì? Tại sao nó có quyền năng khiến chúng ta vui đến tột cùng, nhưng cũng buồn đến tận đáy? Tại sao nó là thứ chúng ta dùng cả đời để theo đuổi, nhưng khi có được rồi, lại thấy lòng mình trống rỗng đến lạ? Tiền là phúc hay tiền là họa? Chúng ta không cần tìm một câu trả lời mới, vì câu trả lời đúng nhất đã ở đó 2.600 năm nay, từ lời dạy của Đức Phật. Trong 3 giờ đồng hồ sắp tới, tôi và bạn sẽ không bàn về cách làm giàu nhanh, không bàn về những triết lý kinh doanh cao siêu. Chúng ta sẽ cùng nhau ngồi lại như những người bạn để soi chiếu lại mối quan của mình với đồng tiền. Chúng ta sẽ tìm về một sự thật có thể thay đổi cách bạn nhìn nhận đồng tiền và thay đổi cuộc đời bạn mãi mãi. Đây là hành trình để chữa lành, để tìm lại sự bình yên, ngay cả khi chúng ta đang sống giữa một thế giới đầy hối hả vì tiền. Nỗi đau mang tên tiền. Chúng ta hãy bắt đầu bằng việc thừa nhận một sự thật: chúng ta đang khổ vì tiền. Dù bạn có nhiều tiền hay ít tiền, nỗi khổ đó dường như chưa bao giờ buông tha. Nếu bạn đang thiếu thốn, nỗi khổ đó là nỗi lo. Bạn lo lắng về bữa ăn ngày mai, về tiền học cho con, về căn bệnh bất ngờ ập đến. Nỗi lo ấy gặm nhấm bạn hàng đêm, khiến bạn không thể ngủ ngon, khiến bạn nhìn đâu cũng thấy bế tắc. Tiền lúc này là một gánh nặng thực sự đè trĩu trên vai. Nhưng nếu bạn có tiền, thậm chí là có rất nhiều tiền thì sao? Bạn có chắc mình đang hạnh phúc? Tôi có một người bạn, chúng ta hãy gọi anh ấy là Dũng. Anh Dũng là hình mẫu thành công mà xã hội ngưỡng mộ. Anh ở độ tuổi 40, cái tuổi mà khán giả kênh của chúng ta, những người từ 35 đến 45 tuổi, đang chiếm tỷ lệ cao nhất. Anh Dũng có nhà lầu, xe hơi, một công ty đang trên đà phát triển. Mọi người nhìn vào anh với sự ngưỡng mộ và có lẽ là cả ghen tị. Nhưng tôi, trong những lần hiếm hoi ngồi cà phê cùng anh, lại thấy một con người khác. Anh Dũng luôn bận rộn, điện thoại reo liên tục. Anh ăn vội vàng, nói vội vàng, và nụ cười của anh cũng vội vàng. Anh nói với tôi, anh sợ mất đi những gì đang có, sợ một ngày nào đó đối thủ vượt mặt, sợ nhân viên không trung thành, sợ thị trường thay đổi. Anh Dũng kiếm được rất nhiều tiền, nhưng anh lại đang dùng tiền để mua sự an toàn. Nhưng càng mua, anh lại càng thấy bất an. Anh có tiền để mua những bữa ăn đắt đỏ, nhưng anh không có thời gian để ăn cơm cùng gia đình. Anh có tiền để mua những kỳ nghỉ xa xỉ, nhưng tâm trí anh chưa bao hết bận rộn. Anh Dũng, và có lẽ rất nhiều người trong chúng ta, đang là nô lệ của đồng tiền. Chúng ta nghĩ rằng chúng ta đang sở hữu tiền, nhưng thực ra tiền đang sở hữu chúng ta. Nó điều khiển cảm xúc của chúng ta, chi phối các mối quan hệ của chúng ta và định hình giá trị con người chúng ta. Nỗi đau đó, nỗi đau của người có tiền mà không bình an, nó còn tinh vi và sâu sắc hơn cả nỗi đau của người thiếu thốn. Vì người thiếu thốn còn có một hy vọng rằng khi có tiền, họ sẽ hạnh phúc. Còn người có tiền, họ đã đến đích nhưng lại nhận ra đó không phải là thiên đường. Đó mới là bi kịch lớn nhất. Bạn thấy mình ở đâu trong câu chuyện này? Dù bạn đang lo lắng vì thiếu tiền hay đang bất an vì giữ tiền, thì tôi và bạn, chúng ta đều có chung một vấn đề. Chúng ta đang đặt giá trị của đồng tiền sai vị trí. Chúng ta đang gán cho nó một sức mạnh quá lớn, một sức mạnh mà vốn dĩ nó không hề có. Bàn tay nắm chặt và sự thật về sở hữu. Hãy thử làm một thí nghiệm nhỏ ngay bây giờ. Bạn hãy nắm chặt bàn tay của mình lại. Nắm thật chặt, dùng hết sức lực. Bạn cảm thấy gì? Sau một vài giây, bạn sẽ thấy mỏi. Sau một phút, bạn sẽ thấy đau. Gân cốt của bạn nổi lên, các khớp ngón tay trở nên trắng bệch. Bạn đang dùng năng lượng để giữ
để nắm. Và chính hành động giữ đó đang làm bạn đau, đang làm bạn tiêu hao. Đó chính xác là cách chúng ta đang đối xử với tiền bạc và với mọi thứ trong cuộc đời này. Chúng ta nắm, chúng ta nhầm lẫn giữa sử dụng và sở hữu. Đức Phật đã chỉ ra rằng một trong những nguồn gốc lớn nhất của khổ đau chính là sự bám chấp, là mong muốn sở hữu. Khi bạn nắm chặt bàn tay, bạn có thể giữ được gì bên trong? Một chút cát, một ít nước. Nhưng nếu bạn cố gắng giữ cát, nó sẽ chảy qua kẽ tay. Nếu bạn cố gắng giữ nước, nó cũng sẽ rò rỉ. Càng nắm chặt, bạn càng mất đi. Nhưng quan trọng hơn, khi bàn tay bạn đang nắm chặt, bạn không thể nhận thêm bất cứ thứ gì khác. Bàn tay đang nắm là một bàn tay đóng. Nó không thể cho đi và cũng không thể nhận về. Tiền bạc cũng vậy. Nó là một dòng năng lượng, nó cần được lưu thông. Giống như nước trong một dòng sông, nước phải chảy thì mới giữ được sự trong sạch. Nước tù đọng trong ao sẽ trở nên bẩn thỉu và bốc mùi. Chúng ta khổ vì tiền, không phải vì bản chất của tiền, mà vì thái độ nắm chặt của chúng ta với tiền. Chúng ta sợ hãi nó sẽ mất đi. Chúng ta định nghĩa bản thân mình bằng số tiền chúng ta nắm được. Anh Dũng trong câu chuyện ở chương trước, anh ấy đang nắm chặt. Anh nắm chặt công ty, nắm chặt vị thế, nắm chặt hình ảnh một người đàn ông thành đạt. Và chính cái nắm chặt đó đang khiến anh mệt mỏi, đang khiến anh đau khổ. Giải pháp là gì? Bạn hãy từ từ mở bàn tay của mình ra. Bạn thấy gì? Lòng bàn tay của bạn trống không? Nhưng bạn thấy nhẹ nhõm, bạn thấy thư giãn. Và bây giờ, bàn tay này đã sẵn sàng. Nó sẵn sàng để nhận lấy một món quà, sẵn sàng để trao đi một cái nắm tay ấm áp, sẵn sàng để làm việc, để sáng tạo. Buông bỏ sự sở hữu không có nghĩa là vứt bỏ tiền bạc, không có nghĩa là trở nên nghèo khó. Buông bỏ sự sở hữu là thay đổi nhận thức, là hiểu rằng tiền bạc đến với chúng ta để chúng ta sử dụng nó, để chúng ta quản lý nó, chứ không phải để chúng ta sở hữu nó. Bạn là người quản gia của số tiền bạn đang có, chứ bạn không phải là ông chủ của nó. Khi bạn hiểu được điều này, mối quan của bạn với tiền sẽ thay đổi. Bạn sẽ không còn là nô lệ, bạn sẽ trở thành người tự do. Một người giàu có mà tâm trí luôn sợ hãi mất mát thì vẫn là một người nghèo khổ. Một người đủ ăn, đủ mặc mà tâm trí thảnh thơi, biết đủ thì đó mới là người giàu có thật sự. Chúng ta khổ vì tiền bởi vì xã hội này đã dạy cho chúng ta quá nhiều lầm tưởng về nó. Từ khi sinh ra, chúng ta đã được lập trình để tin vào những điều không có thật. Hôm nay, chúng ta sẽ bóc tách 4 lầm tưởng lớn nhất, 4 bức tường đang giam giữ chúng ta trong nỗi bất an về tiền bạc. Lầm tưởng thứ nhất, tiền bạc mang lại hạnh phúc. Đây là lầm tưởng phổ biến nhất và cũng là nguy hiểm nhất. Chúng ta luôn tự nhủ, chỉ cần tôi có thêm ngần này tiền, tôi sẽ hạnh phúc. Chỉ cần tôi mua được căn nhà đó, chiếc xe đó, tôi sẽ viên mãn. Nhưng sự thật là gì? Các nghiên cứu tâm lý học đều chỉ ra rằng khi bạn đã vượt qua ngưỡng nghèo đói cơ bản, nghĩa là bạn có đủ ăn, đủ mặc, đủ an toàn, thì việc có thêm tiền không làm tăng mức độ hạnh phúc của bạn một cách tương xứng. Hạnh phúc là một trạng thái nội tại. Nó đến từ sự bình yên trong tâm hồn, từ những mối quan hệ sâu sắc, từ việc tìm thấy ý nghĩa trong cuộc sống. Tiền có thể mua cho bạn sự thoải mái, sự tiện nghi, nhưng nó không thể mua được hạnh phúc. Bạn có thể nằm trên một chiếc giường đắt tiền, nhưng tiền không thể mua cho bạn một giấc ngủ ngon. Bạn có thể mua những món ăn sang trọng, nhưng tiền không thể mua cho bạn cảm giác ăn ngon miệng. Đức Phật dạy rằng hạnh phúc thực sự đến từ việc buông bỏ bám chấp, từ việc hiểu rõ bản chất của vạn vật. Khi bạn ngừng tìm kiếm hạnh phúc ở bên ngoài, ở đồng tiền, bạn mới có cơ hội tìm thấy nó ở bên trong. Lầm tưởng thứ hai, tiền bạc mang lại sự an toàn tuyệt đối. Đây là điều mà anh Dũng trong câu chuyện của chúng ta đang mắc kẹt. Anh nghĩ rằng càng nhiều con số trong tài khoản, anh càng an toàn. Nhưng thế giới này vốn dĩ là vô thường, không có gì là tuyệt đối. Một cuộc khủng hoảng kinh tế, một đại dịch, một sự thay đổi về công nghệ có thể lấy đi tất cả tài sản của bạn chỉ trong chớp mắt. Sự an toàn thực sự không nằm ở việc bạn có bao nhiêu tiền trong ngân hàng, mà nằm ở năng lực bên trong của bạn. Đó là trí tuệ của bạn,
là kỹ năng của bạn, là khả năng thích ứng với sự thay đổi, là khả năng giữ cho tâm mình bình thản trước sóng gió. Bạn có thể mất hết tiền bạc, nhưng không ai có thể lấy đi trí tuệ của bạn. Bạn có thể mất hết tài sản, nhưng không ai có thể lấy đi khả năng yêu thương và lòng trắc ẩn của bạn. Đó mới là sự an toàn đích thực, một sự an toàn không phụ thuộc vào các điều kiện bên ngoài. Lầm tưởng thứ ba, tiền bạc là thước đo giá trị con người. Xã hội chúng ta đang vận hành theo cách đó. Chúng ta đánh giá một người qua chiếc xe họ đi, căn nhà họ ở, thương hiệu họ mặc. Chúng ta tự gán cho mình một giá, và chúng ta cố gắng nâng giá của mình lên bằng tài sản vật chất. Đây là một sự xúc phạm lớn lao đối với sự tồn tại của con người. Bạn sinh ra, bản thân bạn đã là một phép màu. Giá trị của bạn không nằm ở ví tiền, mà nằm ở nhân cách của bạn, ở sự tử tế bạn trao đi, ở những đóng góp của bạn cho cuộc đời này. Một người lao công quét rác mỗi ngày với niềm vui và sự tận tụy, giá trị của họ có thể lớn hơn rất nhiều so với một doanh nhân giàu có nhưng kinh doanh bất chính. Đức Phật không bao giờ phân biệt đệ tử của mình dựa trên xuất thân hay tài sản. Ngài nhìn vào cái tâm của họ, nhìn vào sự khao khát giác ngộ của họ. Khi bạn nhận ra giá trị của mình không phụ thuộc vào tiền, bạn sẽ được giải thoát. Bạn sẽ không còn cần phải diễn, không còn cần phải gồng mình để chứng tỏ. Bạn chỉ đơn giản là bạn, và điều đó đã là quá đủ. Lầm tưởng thứ tư, tiền bạc là mục đích sống. Nhiều người trong chúng ta đang sống như thể mục đích duy nhất của cuộc đời là kiếm tiền. Chúng ta hy sinh sức khỏe, thời gian cho gia đình và cả những đam mê của mình để đổi lấy tiền. Chúng ta tự nhủ rằng hãy làm việc cật lực khi còn trẻ, để sau này nghỉ hưu an nhàn. Nhưng cuộc sống là một hành trình, không phải là đích đến. Nếu bạn không thể tìm thấy niềm vui trong công việc bạn làm hàng ngày, thì 10 triệu đô la khi về hưu cũng không thể khiến bạn hạnh phúc. Tiền bạc chỉ là một công cụ, một phương tiện. Nó giống như xăng dầu cho một chiếc xe. Bạn cần xăng để chiếc xe chạy, nhưng mục đích của chiếc xe không phải là để chứa đầy xăng. Mục đích của chiếc xe là để đi đến những nơi bạn muốn, để trải nghiệm, để khám phá. Mục đích của cuộc đời bạn là gì? Là để yêu thương, để học hỏi, để sáng tạo, để trải nghiệm và để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Tiền bạc nếu được sử dụng đúng cách sẽ là một công cụ tuyệt vời để hỗ trợ bạn trên hành trình đó. Nhưng nếu bạn biến nó thành mục đích, bạn đã tự biến mình thành nô lệ của phương tiện. Khi chúng ta nhận diện được 4 lầm tưởng này, chúng ta bắt đầu thấy ánh sáng. Chúng ta bắt đầu hiểu rằng vấn đề không nằm ở tiền, mà nằm ở cách chúng ta suy nghĩ về tiền. Tiền là phúc. Vậy, câu trả lời 2.600 năm của Đức Phật là gì? Ngài không bao giờ nói rằng tiền bạc là xấu xa. Ngài không bao giờ yêu cầu tất cả mọi người phải từ bỏ tài sản để trở nên nghèo khó. Điều đó là không thực tế và cũng không đúng với triết lý trung đạo. Đức Phật hiểu rất rõ vai trò của tiền bạc trong một xã hội. Trong bát chánh đạo, con đường 8 nhánh dẫn đến sự giải thoát, có một nhánh tên là chánh mạng, hay còn gọi là nuôi sống bản thân bằng nghề nghiệp chân chính. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là việc bạn kiếm tiền là một phần tất yếu và quan trọng của con đường tu tập. Nhưng cách bạn kiếm tiền mới là điều quyết định nó là phúc hay họa. Tiền là phúc khi nó được kiếm ra từ một nghề nghiệp chân chính. Một nghề nghiệp chân chính là gì? Đó là nghề nghiệp không dựa trên sự lừa dối, không dựa trên việc làm hại đến chúng sinh khác. Đó là nghề nghiệp không buôn bán vũ khí, không buôn bán chất độc, không buôn bán nô lệ, không buôn bán rượu hay các chất gây nghiện, và không làm nghề mổ xẻ, sát sinh. Nói rộng hơn, một nghề nghiệp chân chính là nghề nghiệp tạo ra giá trị thực sự cho xã hội. Khi bạn làm việc, bạn không chỉ nghĩ đến đồng lương cuối tháng, mà bạn còn nghĩ đến giá trị mà công việc của bạn mang lại. Một người giáo viên dạy học bằng cả trái tim, họ đang thực hành chánh mạng. Một người bác sĩ cứu người bằng cả y đức, họ đang thực hành chánh mạng. Một người nông dân trồng ra những hạt gạo sạch, không hóa chất, họ đang thực hành chánh mạng. Một người lập trình viên viết ra những phần mềm giúp cuộc sống tốt đẹp hơn, họ đang thực hành chánh mạng. Khi bạn kiếm tiền bằng chánh mạng, đồng tiền đó mang một năng lượng rất khác. Nó là đồng tiền của sự bình an. Bạn nhận nó và bạn cảm thấy xứng đáng.
Bạn không cần phải giấu giếm, không cần phải lo sợ. Bạn có thể ngủ ngon mỗi đêm vì bạn biết rằng không một ai đã phải đau khổ để bạn có được đồng tiền đó. Ngược lại, tiền là họa ngay từ khi nó được kiếm ra, nếu nó đến từ tà mạng. Khi bạn kiếm tiền bằng cách lừa đảo, trộm cắp hay làm tổn hại người khác, đồng tiền đó ngay từ đầu đã mang theo năng lượng của sự bất an. Bạn có thể giàu có, nhưng bạn sẽ sống trong sợ hãi. Sợ hãi bị phát hiện, sợ hãi bị trả thù, sợ hãi chính lương tâm của mình. Trong kinh điển Phật giáo có một nhân vật rất nổi tiếng, đó là trưởng giả cấp cô độc. Ông là một doanh nhân, một triệu phú trong thời của Đức Phật. Ông giàu có vô cùng, nhưng ông cũng là người hộ trì tam bảo vĩ đại nhất. Ông đã dùng tiền của mình để mua khu vườn của Thái tử Kỳ Đà, lát vàng lên trên bề mặt để cúng dường cho Đức Phật và tăng đoàn xây dựng tịnh xá. Đức Phật không bao giờ bảo cấp cô độc rằng ông hãy vứt bỏ hết tài sản của mình đi. Ngược lại, Ngài còn dạy ông cách sử dụng tài sản đó một cách thông minh. Ngài dạy ông cách làm giàu chân chính và cách sử dụng sự giàu có đó để tạo ra phước báu cho mình và cho người khác. Câu chuyện của cấp độc cho chúng ta thấy một điều rõ ràng. Đạo Phật không bài xích sự giàu có. Đạo Phật bài xích sự giàu có đến từ tham lam, sân hận và si mê. Vậy, bạn hãy nhìn lại công việc của mình. Bạn có đang thực hành chánh mạng không? Công việc của bạn có mang lại giá trị cho người khác không? Bạn có cảm thấy bình an với đồng tiền mình kiếm được không? Nếu câu trả lời là có, xin chúc mừng bạn. Bạn đang biến tiền thành phúc báu. Nếu câu trả lời là chưa, đừng vội nản lòng. Đây là cơ hội để bạn nhìn lại, để điều chỉnh. Có thể bạn không thể thay đổi công việc ngay lập tức, nhưng bạn có thể thay đổi thái độ của mình. Bạn có thể làm công việc của mình một cách tử tế hơn, trung thực hơn. Và đó chính là bước đầu tiên trên hành trình biến tiền thành phúc. Tiền là phúc khi ta biết cách tiêu tiền trong tỉnh thức. Kiếm tiền chân chính là bước đầu tiên. Nhưng có tiền rồi, chúng ta sử dụng nó như thế nào mới là điều quyết định nó là phúc hay là họa. Tiền trong tay bạn giống như con dao. Con dao đó không tốt cũng không xấu. Nếu nó rơi vào tay một người đầu bếp, nó sẽ tạo ra những món ăn ngon. Nhưng nếu nó rơi vào tay một kẻ cướp, nó sẽ trở thành hung khí. Tiền là phúc khi nó được tiêu dùng trong sự tỉnh thức và hiểu biết. Đức Phật dạy rằng người cư sĩ tại gia sau khi đã kiếm được tài sản bằng nghề nghiệp chân chính nên chia tài sản của mình làm 4 phần. Phần thứ nhất để tiêu dùng cho bản thân và gia đình. Đây là điều cơ bản. Chúng ta cần ăn, mặc, ở, cần chăm lo cho sức khỏe. Nhưng tiêu dùng này phải dựa trên nhu cầu, chứ không phải dựa trên mong muốn. Bạn cần một bữa ăn để no, đó là nhu cầu. Nhưng bạn muốn một bữa ăn thật sang trọng chỉ để khoe mẽ, đó là mong muốn. Sống tỉnh thức là phân biệt được hai điều này. Khi bạn chi tiêu dựa trên nhu cầu, bạn sẽ thấy mình không cần quá nhiều tiền như mình vẫn tưởng. Bạn sẽ sống đơn giản hơn và bình an hơn. Phần thứ hai, để tái đầu tư và phát triển kinh doanh. Đây chính là tư duy của cấp cô độc. Ông không chỉ làm từ thiện, ông là một nhà kinh doanh. Ông hiểu rằng phải làm cho đồng tiền sinh sôi nảy nở thì mới có thể tiếp tục hỗ trợ cho bản thân, gia đình và xã hội. Đây là một tư duy rất tiến bộ. Đạo Phật không khuyến khích sự lười biếng hay sự an phận một cách thụ động. Phải làm việc, phải phát triển, nhưng phát triển dựa trên chánh mạng. Phần thứ ba, để dự phòng cho những rủi ro. Cuộc đời là vô thường. Hôm nay bạn khỏe mạnh, ngày mai có thể ốm đau. Hôm nay bạn thành công, ngày mai có thể thất bại. Đức Phật dạy chúng ta phải thực tế, phải có một quỹ dự phòng để khi sóng gió ập đến, bạn và gia đình không bị quật ngã. Đây không phải là sự lo xa, đây là sự hiểu biết về quy luật vô thường. Một người có quỹ dự phòng sẽ có tâm thế bình thản hơn, tự do hơn khi đưa ra các quyết định trong cuộc sống. Và phần thứ tư, đây là phần quan trọng nhất, để làm từ thiện, bố thí và giúp đỡ người khác. Tiền là phúc khi nó được cho đi. Đây là nghịch lý vĩ đại của vũ trụ và cũng là triết lý sâu sắc nhất của đạo Phật về tiền bạc. Cách duy nhất để giữ tiền chính là cho đi. Khi bạn cho đi, bạn đang gieo một hạt giống.
Bạn gieo hạt giống của sự hào phóng và bạn sẽ gặt hái được sự giàu có. Đây không phải là mê tín, đây là luật nhân quả. Nhưng quan trọng hơn, khi bạn cho đi, bạn đang phá vỡ sự bám chấp của mình vào đồng tiền. Bạn hãy nhớ lại bàn tay nắm chặt. Khi bạn cho đi, chính là lúc bạn đang mở bàn tay của mình ra. Ngay khoảnh khắc bạn mở tay ra để cho, bạn đã nhận được một thứ quý giá hơn tiền rất nhiều. Đó là niềm vui, là sự thanh thản, là cảm giác mình đang sống có ý nghĩa. Người giàu có nhất không phải là người giữ được nhiều nhất, mà là người cho đi nhiều nhất. Vậy, hãy nhìn lại cách bạn đang tiêu tiền. Bạn có đang tiêu tiền để nuôi dưỡng tham, sân, si của mình không? Bạn có đang mua sắm vô tội vạ chỉ để lấp đầy sự trống rỗng bên trong? Bạn có đang dùng tiền để làm tổn hại sức khỏe của mình như rượu bia, cờ bạc? Nếu vậy, tiền đang là họa. Hay bạn đang dùng tiền để chăm sóc sức khỏe, để học hỏi thêm kiến thức, để giúp đỡ gia đình, để chia sẻ với những người khó khăn hơn? Nếu vậy, bạn đang biến tiền thành phúc. Mỗi đồng tiền bạn tiêu ra đều là một lá phiếu. Nó thể hiện giá trị sống của bạn. Hãy tiêu tiền trong tỉnh thức. Tiền là họa khi ta biến mình thành nô lệ của nó. Chúng ta đã nói nhiều về cách biến tiền thành phúc. Bây giờ, chúng ta phải nhìn thẳng vào sự thật. Khi nào tiền trở thành họa? Tiền trở thành họa vào đúng cái khoảnh khắc mà bạn để nó kiểm soát mình. Khi bạn tôn nó lên làm ông chủ và tự biến mình thành nô lệ. Họa thứ nhất, đó là khi bạn đánh mất sức khỏe vì tiền. Đây là điều mà khán giả của chúng ta, những người ở độ tuổi 35 đến 45, đang thấm thía nhất. Chúng ta bán sức khỏe để lấy tiền. Chúng ta thức khuya, chúng ta ăn uống tạm bợ, chúng ta stress, chúng ta không vận động, chúng ta bào mòn cơ thể mình từng ngày. Và rồi, vài chục năm sau, chúng ta lại dùng chính số tiền đó, và có khi là nhiều hơn thế, để mua lại sức khỏe. Nhưng hỡi ôi, sức khỏe đã mất đi, làm sao mua lại được? Chúng ta đổi một thứ vô giá là sức khỏe để lấy một thứ hữu hạn là tiền bạc. Đó là cuộc trao đổi lỗ vốn nhất trong cuộc đời. Đức Phật dạy, thân người là quý giá. Có thân người này, chúng ta mới có cơ hội để học đạo, để giác ngộ. Bạn hủy hoại sức khỏe của mình chính là đang hủy hoại con thuyền duy nhất có thể đưa bạn qua biển khổ. Tiền bạc lúc đó không phải là họa thì là gì? Họa thứ hai, đó là khi bạn đánh mất các mối quan hệ vì tiền. Bạn có từng chứng kiến anh em trong gia đình kiện tụng nhau, từ mặt nhau chỉ vì chia chác tài sản không? Bạn có từng thấy vợ chồng cãi vã, chỉ chiết nhau chỉ vì vấn đề tiền nong không? Bạn có từng thấy bạn bè thân thiết trở mặt thành thù chỉ vì một món lợi không? Tiền, bản thân nó không có lỗi. Lỗi là ở lòng tham của con người. Nhưng khi lòng tham được kích hoạt bởi tiền bạc, nó có sức tàn phá khủng khiếp. Nó làm cho tình thân, tình bạn, tình yêu, những thứ thiêng liêng nhất trở nên méo mó. Chúng ta vất vả cả đời kiếm tiền để làm gì? Để mong cho gia đình có cuộc sống tốt hơn. Nhưng rồi, chính trên hành trình kiếm tiền đó, chúng ta lại quên mất gia đình. Chúng ta không có thời gian ăn cơm cùng con, không có thời gian lắng nghe vợ, chồng mình. Đến khi chúng ta có thật nhiều tiền, quay lại nhìn, gia đình đã tan nát từ bao giờ. Tiền bạc lúc đó có còn ý nghĩa gì nữa không? Họa thứ ba, đó là khi bạn đánh mất chính mình vì tiền. Đây là cái họa lớn nhất, tinh vi nhất. Để có tiền, để có vị thế, bạn chấp nhận luồn cuối, bạn chấp nhận nói dối, bạn chấp nhận làm những việc mà lương tâm bạn phản đối. Mỗi ngày, bạn đeo một chiếc mặt nạ. Bạn diễn vai một người thành đạt, một người vui vẻ. Nhưng bên trong, bạn biết mình không phải là người như vậy. Bạn đang tự lừa dối mình và lừa dối mọi người. Lâu dần, bạn quên mất khuôn mặt thật của mình. Bạn đánh mất sự hồn nhiên, sự trung thực, đánh mất cái tâm trong sáng nguyên thủy của mình. Bạn có tất cả mọi thứ trong tay, nhà cửa, xe cộ, địa vị, nhưng bạn lại đánh mất thứ quan trọng nhất, đó là chính mình. Lúc đó, bạn là người giàu có hay là người nghèo khổ nhất thế gian? Tiền là họa khi nó khiến bạn xa rời sức khỏe, xa rời các mối quan hệ và xa rời chính bản thân bạn. Hãy luôn tỉnh táo. Đừng bao giờ để tiền bạc, dù chỉ một phút, trở thành ông chủ của bạn.
Tâm biết đủ là kho báu vô tận. Chúng ta đã đi một chặng đường dài, đã phân tích phúc và họa của đồng tiền. Vậy, đâu là chìa khóa để chúng ta có thể sống bình an trong thế giới vật chất này? Đâu là bí quyết để chúng ta có thể sử dụng tiền mà không bị nó sử dụng lại? Câu trả lời của Đức Phật nằm gọn trong hai chữ: tri túc. Tri túc có nghĩa là biết đủ. Đây là một khái niệm mang tính cách mạng, đặc biệt là trong xã hội hiện đại, một xã hội luôn thúc đẩy chúng ta phải nhiều hơn nữa. Nhiều tiền hơn, nhiều đồ đạc hơn, nhiều danh vọng hơn. Biết đủ không có nghĩa là lười biếng, không có nghĩa là dậm chân tại chỗ. Biết đủ là một trạng thái của tâm. Đó là sự giàu có đến từ bên trong. Bạn hãy tưởng tượng có hai người. Một người là một tỷ phú, nhưng ông ta luôn muốn có nhiều hơn. Ông ta luôn so sánh mình với những người giàu hơn, và ông ta luôn sống trong nỗi sợ hãi tài sản của mình bị sụt giảm. Ông ta có 10 tỷ, nhưng ông ta muốn 100 tỷ. Tâm của ông ta là một cái ly không đáy. Tâm của ông ta là tâm thiếu thốn. Người thứ hai là một người nông dân. Ông ta có một mảnh ruộng nhỏ, một căn nhà đủ che nắng che mưa, một gia đình hòa thuận. Mỗi ngày ông ta làm việc chăm chỉ, và ông ta cảm thấy hài lòng với những gì mình có. Ông ta không so sánh mình với ai. Ông ta biết rằng nhu cầu của con người là vô hạn, nhưng những gì thực sự cần cho hạnh phúc thì lại rất đơn giản. Tâm của ông ta là tâm đủ đầy. Vậy, ai là người giàu có thực sự? Đức Phật dạy, người không biết đủ, dù ở thiên đường cũng thấy không vừa ý. Người biết đủ, dù nằm trên đất cũng thấy an vui. Sự giàu có thực sự không phải là bạn có bao nhiêu tài sản, mà là khoảng cách giữa những gì bạn có và những gì bạn muốn. Nếu mong muốn của bạn là vô hạn, thì dù bạn có bao nhiêu tiền, bạn vẫn mãi là người nghèo khổ. Nhưng nếu bạn có thể thu hẹp mong muốn của mình lại, nếu bạn có thể biết đủ với những gì mình đang có trong hiện tại, bạn lập tức trở thành người giàu có nhất thế gian. Biết đủ sẽ giải thoát chúng ta khỏi vòng xoáy của sự so sánh. Chúng ta khổ, phần lớn là vì chúng ta so sánh. Chúng ta nhìn thấy bạn bè có nhà mới, xe mới, và chúng ta cảm thấy mình thua kém. Nhưng khi bạn biết đủ, bạn sẽ trân trọng những gì mình đang có. Bạn sẽ biết ơn thay vì ghen tị. Biết đủ sẽ cho chúng ta sự tự do. Khi bạn không còn bị áp lực phải kiếm thật nhiều tiền để chứng tỏ, bạn sẽ tự do làm công việc mình yêu thích. Bạn sẽ tự do dành thời gian cho gia đình, cho những đam mê của mình. Bạn sẽ tự do sống cuộc đời của chính bạn, chứ không phải cuộc đời mà xã hội kỳ vọng. Vậy, làm thế nào để thực hành biết đủ? Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ nhất. Mỗi sáng thức dậy, thay vì nghĩ đến những gì bạn chưa có, hãy nghĩ đến 3 điều bạn biết ơn vì mình đang có. Biết ơn vì bạn còn sức khỏe để thở. Biết ơn vì bạn có một mái nhà để ở. Biết ơn vì bạn có một bữa ăn để ăn. Khi bạn thực hành lòng biết ơn, tâm tri túc sẽ tự nhiên nảy nở. Bạn sẽ nhận ra rằng mình đã quá giàu có rồi. Tiền bạc lúc này không còn là mục tiêu. Nó trở về đúng vị trí của nó, là một công cụ. Bạn vẫn làm việc, vẫn kiếm tiền, nhưng bạn kiếm tiền với một tâm thế khác. Bạn kiếm tiền không phải vì sợ hãi, không phải vì tham lam, mà kiếm tiền vì bạn muốn tạo ra giá trị, vì bạn muốn dùng tiền đó để làm cho cuộc sống này tốt đẹp hơn. Đó chính là sự giàu có tột bậc mà Đức Phật muốn chúng ta hướng đến. Vay nợ và nghiệp lực của đồng tiền. Chúng ta vừa nói về tri túc, về sự giàu có của việc biết đủ. Nhưng có một thực tế phũ phàng đang làm cho hàng triệu người trong chúng ta, đặc biệt là những người ở độ tuổi 25 đến 45, không thể nào cảm nhận được sự bình an đó. Thực tế đó mang tên vay nợ. Khi bạn đang nợ, dù là nợ thẻ tín dụng, nợ mua nhà, nợ kinh doanh hay nợ một người bạn, thì tâm trí của bạn không thể nào thảnh thơi được. Nợ là một dạng năng lượng đè nén. Nó là một đám mây đen luôn lơ lửng trên đầu bạn. Bạn ăn không ngon, bạn ngủ không yên, bạn luôn sống trong trạng thái lo lắng, giật mình. Từ góc nhìn của đạo Phật, vay nợ không đơn giản là một giao dịch tài chính. Nó là một mối quan hệ về nghiệp. Khi bạn vay tiền của ai đó, bạn đang nhận lấy sự tin tưởng và cả phước báu của họ. Bạn đang tạo ra một sợi dây liên kết, và luật nhân quả yêu cầu bạn phải hoàn trả.
Nếu bạn hoàn trả sòng phẳng, đúng hẹn cùng với lòng biết ơn thì mối quan hệ này được giải quyết một cách tốt đẹp. Nhưng khi bạn vay mượn với tâm không trong sáng, ví dụ bạn vay để tiêu xài hoang phí, để thỏa mãn lòng tham nhất thời, hay bạn vay với ý định sẽ xù nợ, lúc đó bạn đang gieo một nhân rất sâu. Bạn không chỉ nợ tiền, bạn đang nợ ân tình, bạn đang nợ lòng tin. Và cái họa của việc nợ nần không chỉ là sự đòi hỏi của chủ nợ. Cái họa lớn nhất là sự bất an trong chính tâm hồn bạn. Bạn đánh mất sự tự do. Bạn không thể ngẩng cao đầu. Bạn luôn phải trốn tránh. Tôi có biết một câu chuyện về anh Tiến, một người đàn ông ở độ tuổi 40. Anh Tín từng có một công việc kinh doanh rất tốt, nhưng vì muốn mở rộng quá nhanh, anh đã vay mượn khắp nơi, vay cả tín dụng đen với lãi suất cao. Cơn bão kinh tế ập đến, công việc kinh doanh của anh sụp đổ. Anh Tín vỡ nợ. Từ một ông chủ oai phong, anh Tín trở thành một người trốn chui trốn lủi. Anh không dám nghe điện thoại số lạ. Anh sợ họ tiếp xúc với người quen. Anh nói dối vợ con, nói dối bạn bè. Nỗi sợ hãi và sự xấu hổ biến anh thành một con người hoàn toàn khác. Anh mất tất cả, không phải chỉ là tiền, mà là uy tín, là gia đình, là chính bản thân mình. Câu chuyện của anh Tín là một bài học đắt giá. Đức Phật có dạy, một trong những hạnh phúc của người cư sĩ là hạnh phúc không nợ nần. Vậy nếu chúng ta, tôi và bạn, đang lỡ rơi vào vòng xoáy nợ nần, chúng ta phải làm sao? Điều đầu tiên, hãy dũng cảm đối mặt, đừng trốn tránh. Trốn tránh chỉ làm cho món nợ, cả về tiền bạc lẫn nghiệp lực, càng thêm chồng chất. Hãy trung thực với chủ nợ của bạn. Hãy trình bày hoàn cảnh và xin một lộ trình trả nợ rõ ràng. Điều thứ hai, hãy sống tri túc một cách triệt để. Hãy cắt giảm mọi chi tiêu không cần thiết. Đây là lúc để sống tối giản, để tập trung toàn bộ nguồn lực cho việc trả nợ. Mỗi đồng tiền bạn trả được là bạn đang tự cởi trói cho mình. Điều thứ ba và quan trọng nhất, hãy giữ cho tâm mình không oán giận. Đừng oán giận chủ nợ, cũng đừng oán giận bản thân. Hãy coi đây là một bài học, một cơ hội để bạn hiểu rõ hơn về luật nhân quả. Hãy phát tâm làm việc chăm chỉ, bằng chánh mạng để kiếm tiền trả nợ. Và hãy tự hứa với mình sẽ không bao giờ lặp lại sai lầm này nữa. Thoát nợ là một hành trình giải thoát. Nó không chỉ là giải thoát khỏi áp lực tài chính, mà còn là giải thoát khỏi sự dằn vặt trong tâm hồn. Chỉ khi bạn tự do khỏi nợ nần, bạn mới có thể thực sự bắt đầu hành trình tìm kiếm sự bình an. Sự thật về cho đi là nghệ thuật của hạnh bố thí. Chúng ta đã nói rằng cách duy nhất để giữ tiền chính là cho đi. Bây giờ chúng ta sẽ đi sâu hơn vào nghệ thuật vĩ đại này, nghệ thuật mang tên bố thí. Nhiều người nghĩ rằng bố thí là một hành động mang tính tôn giáo, là việc của người giàu. Tôi còn đang lo cho bản thân chưa xong, lấy đâu mà cho đi. Đây là một sự hiểu lầm rất lớn. Bố thí, theo lời Phật dạy, không phải là một nghĩa vụ, mà là một đặc ân. Nó là một phương thuốc, là liều vaccine mạnh nhất để chữa căn bệnh tham lam cố hữu trong mỗi chúng ta. Lòng tham chính là cái bàn tay nắm chặt mà chúng ta đã nói. Nó khiến chúng ta mệt mỏi, nó khiến chúng ta đau khổ. Và mỗi lần chúng ta thực hành cho đi là một lần chúng ta tập mở bàn tay của mình ra. Đức Phật dạy có 3 loại bố thí, và tiền bạc hay tài thí chỉ là một trong số đó. Loại thứ nhất là tài thí, nghĩa là dùng tiền bạc, của cải vật chất để giúp đỡ người khác. Bạn cho đi một bữa ăn, một bộ quần áo cũ, một số tiền cho quỹ từ thiện. Nhưng tài thí cao quý không nằm ở số tiền bạn cho, nó nằm ở cái tâm của bạn. Khi cho, bạn cho 10 triệu đồng, nhưng với tâm mong cầu được đền đáp, mong cầu được vinh danh, thì phước báu đó rất mỏng. Nhưng bạn cho một bà cụ ăn xin 10.000 đồng, với tất cả lòng trắc ẩn và sự kính trọng, thì phước báu đó lại vô cùng lớn. Hãy cho đi, mà không mong cầu nhận lại. Hãy cho đi, với tâm bình đẳng, hãy cho đi. Và rồi quên ngay lập tức, đừng kể công, đừng ghi nhớ. Lúc đó, cái bạn nhận lại không phải là phước báu hữu hình, mà là sự thanh thản tuyệt đối trong tâm hồn. Loại thứ hai là pháp thí. Đây là loại bố thí cao quý hơn cả tài thí. Pháp ở đây là chân lý, là sự thật, là kiến thức,
là lời khuyên khi bạn chia sẻ một bài viết hay, một cuốn sách ý nghĩa, một lời khuyên chân thành giúp người khác bớt khổ. Đó là bạn đang làm pháp thí khi bạn lắng nghe một người đang đau khổ và dùng lời ái ngữ để an ủi họ. Đó là bạn đang làm pháp thí. Video mà tôi bạn đang cùng nhau chia sẻ đây, nếu nó giúp được một ai đó, dù chỉ một chút, tìm lại được sự bình an trong vấn đề tiền bạc, thì đó cũng là chúng ta đang cùng nhau thực hành pháp thí. Bạn không cần phải có tiền mới có thể cho đi. Bạn có thể cho đi trí tuệ, cho đi kinh nghiệm của mình và loại tài sản này. Càng cho đi, lại càng sinh sôi. Loại thứ ba là vô ý thí. Úy là sợ hãi, vô ý là không sợ hãi. Vô ý thí là ban tặng cho người khác sự không sợ hãi. Đây là hình thức bố thí cao cả nhất. Khi một người đang hoang mang, tuyệt vọng, bạn ở bên cạnh, nắm lấy tay họ và nói đừng sợ, có tôi đây rồi. Đó chính là vô ý thí. Khi bạn bảo vệ một sinh mạng yếu đuối, khi bạn đứng ra bảo vệ lẽ phải, khi bạn truyền cho người khác sự tự tin, đó là vô ý thí. Một người mẹ ôm con vào lòng khi trời giông bão, một người lính cứu hỏa lao vào đám cháy, một người bác sĩ trấn an bệnh nhân trước ca mổ. Tất cả đều đang thực hành vô ý thí. Bạn thấy đó, để trở thành một người giàu có, bạn không cần phải có tiền. Bạn có thể giàu có bằng cách cho đi nụ cười, cho đi ánh mắt trìu mến, cho đi sự lắng nghe, cho đi trí tuệ và cho đi sự bình an. Khi bạn thực hành cho đi mỗi ngày, bạn đang lập trình lại tâm thức của mình từ tâm thức thiếu thốn. Bạn chuyển sang tâm thức đủ đầy, bạn sẽ thấy rằng mình luôn có quá nhiều thứ để cho, và vũ trụ này hay luật nhân quả sẽ phản hồi lại bạn. Bạn cho đi cái gì, bạn sẽ nhận lại cái đó một cách dồi dào và bất ngờ. Đừng đợi đến khi giàu có rồi mới cho đi. Hãy cho đi để trở nên giàu có về vật chất, và quan trọng hơn là giàu có về tâm hồn, tiền bạc và mối quan hệ gia đình. Chúng ta đã chạm đến một trong những nỗi đau lớn nhất của những người ở độ tuổi 35 đến 45. Đó là sự rạn nứt trong các mối quan hệ gia đình, mà nguyên nhân sâu xa lại thường bắt nguồn từ tiền bạc. Tôi và bạn đã bao giờ cãi vã với vợ hoặc chồng mình chỉ vì cách tiêu tiền của người kia chưa? Chúng ta đã bao giờ cảm thấy áp lực khi mình phải gánh vác tài chính cho cả gia đình, còn người kia thì dường như không hiểu? Chúng ta đã bao giờ nhìn thấy cha mẹ và con cái xung đột chỉ vì tiền bạc? Nó giống như một tấm kính lúp, nó không tự tạo ra vấn đề, nhưng nó có khả năng phóng đại tất cả những vấn đề vốn đã âm ỉ tồn tại trong một mối quan hệ. Nó phóng đại sự khác biệt về quan điểm sống, sự ích kỷ, sự thiếu lắng nghe và sự thiếu tôn trọng khi hai vợ chồng cãi nhau về tiền. Bề mặt, đó là câu chuyện anh tiêu hoang quá, em mua sắm nhiều quá. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, đó có thể là câu chuyện về sự an toàn. Người vợ muốn tiết kiệm vì cô ấy cần cảm giác an toàn. Người chồng muốn tiêu vì điều đó làm anh ấy cảm thấy mình có giá trị, mình kiểm soát được. Hoặc đó là câu chuyện về sự công nhận. Người kiếm được nhiều tiền hơn, vô thức cho mình cái quyền được quyết định mọi thứ. Người kiếm ít tiền hơn, cảm thấy mình bị xem thường, không có tiếng nói. Tiền bạc lúc này trở thành họa. Nó không kết nối mà nó chia rẽ, nó không xây dựng mà nó phá hủy. Vậy làm thế nào để biến tiền thành phúc trong gia đình? Làm thế nào để tiền trở thành chất keo gắn kết yêu thương, chứ không phải là vũ khí làm tổn thương nhau? Câu trả lời của Đức Phật nằm ở sự minh bạch và sự tôn trọng. Đầu tiên là sự minh bạch trong rất nhiều gia đình. Tiền bạc là một chủ đề cấm kỵ. Vợ không biết chồng kiếm được bao nhiêu, chồng không biết vợ tiết kiệm được bao nhiêu. Cả hai đều có quỹ đen. Sự mập mờ đó chính là mảnh đất màu mỡ cho sự nghi ngờ và xung đột. Hãy ngồi xuống cùng nhau, không phải lúc đang cãi vã, mà là lúc cả hai đang bình tĩnh. Hãy công khai tài chính của gia đình. Thu nhập bao nhiêu, chi tiêu cố định bao nhiêu, mục tiêu tiết kiệm là gì? Khi mọi thứ rõ ràng, sự tin tưởng sẽ được xây dựng. Thứ hai là sự tôn trọng. Hãy tôn trọng cách nhìn nhận về tiền bạc của người bạn đời. Có thể bạn là người thích tiết kiệm,
nhưng người kia lại thích trải nghiệm. Đừng vội phán xét đúng, sai. Hãy tìm hiểu tại sao họ lại nghĩ như vậy. Có thể tuổi thơ thiếu thốn đã làm họ sợ hãi. Có thể áp lực công việc làm họ muốn tự thưởng cho bản thân. Khi bạn hiểu được gốc rễ, bạn sẽ có sự cảm thông. Từ cảm thông, hai bạn sẽ tìm được điểm chung. Có thể chúng ta sẽ thống nhất 70% tiết kiệm cho tương lai, nhưng 30% là để tận hưởng hiện tại. Không ai phải hy sinh hoàn toàn, và cả hai đều cảm thấy được tôn trọng. Thứ ba là cùng nhau thực hành chánh mạng và bố thí. Một gia đình có chung lý tưởng sống sẽ là một gia đình vô cùng bền vững. Hãy cùng nhau kiếm tiền một cách chân chính, và hãy cùng nhau dùng số tiền đó để giúp đỡ người khác. Khi con cái thấy cha mẹ mình dù không quá giàu có, nhưng luôn sẵn lòng chia sẻ với người khó khăn hơn, bài học đó còn quý giá hơn bất kỳ tài sản thừa kế nào. Bạn đang dạy con mình về lòng trắc ẩn, về sự giàu có của tâm hồn. Tiền bạc sẽ không còn là vấn đề của tôi hay anh, nó sẽ trở thành vấn đề của chúng ta. Chúng ta kiếm tiền, chúng ta quản lý, và chúng ta dùng tiền đó để xây dựng một gia đình hạnh phúc và một xã hội tốt đẹp hơn. Đó chính là cách biến tiền từ một bãi mình xung đột trở thành một khu vườn của yêu thương. Tiền bạc có mua được thời gian không? Đây là một câu hỏi triết lý của thời đại chúng ta. Chúng ta, những người đang ở độ tuổi 30, 40, chúng ta đang ở đỉnh cao của sự nghiệp. Chúng ta bán thời gian, bán sức khỏe, bán tâm trí của mình 8 tiếng, 10 tiếng, 12 tiếng một ngày để đổi lấy tiền. Chúng ta tự nhủ rằng chúng ta làm vậy là để sau này có thời gian. Ráng cày đi, vài năm nữa mua được cái nhà rồi sẽ thảnh thơi. Ráng lên chức đi, có nhiều tiền rồi, lúc đó muốn làm gì thì làm. Nhưng sau này là bao giờ? Rồi chúng ta dùng tiền để cố gắng mua lại thời gian. Chúng ta trả tiền để đi máy bay thay vì đi tàu hỏa. Chúng ta trả tiền cho dịch vụ giao hàng thay vì tự đi chợ. Chúng ta thuê người giúp việc để mình có thêm thời gian. Về mặt lý thuyết, đúng, tiền có thể mua được sự tiện lợi. Tiền có thể mua được thời gian của người khác để giải phóng thời gian của mình. Nhưng đó có phải là thời gian thật sự mà chúng ta muốn không? Đức Phật dạy thời gian quý giá nhất không phải là thời gian trong tương lai, cũng không phải là thời gian trong quá khứ. Thời gian quý giá nhất là giây phút hiện tại. Bạn có thể có rất nhiều tiền, bạn có thể mua được một kỳ nghỉ 5 sao ở một hòn đảo vắng. Nhưng nếu trong kỳ nghỉ đó, tâm trí bạn vẫn đầy ắp lo lắng về công việc, bạn vẫn dán mắt vào điện thoại để kiểm tra email, thì thực chất bạn có đang sở hữu thời gian đó không? Hay bạn chỉ đang có mặt ở đó, còn tâm trí của bạn, linh hồn của bạn thì đang ở một nơi khác? Bạn thuê người giúp việc để có thời gian chơi với con. Nhưng khi chơi với con, bạn lại vừa bấm điện thoại, vừa trả lời con một cách qua loa. Vậy thì thời gian bạn mua được đó, nó có chất lượng không? Tiền bạc có thể mua được thời gian vật lý, nhưng không thể mua được sự có mặt. Sự có mặt trọn vẹn trong giây phút hiện tại, đó mới là thời gian có giá trị nhất. Và trớ trêu thay, điều này lại không tốn một đồng nào. Một người cha làm công nhân, lương tháng không cao, nhưng tối về, anh tắt hết điện thoại. Anh ngồi xuống sàn nhà, chơi trò xếp hình cùng con. Anh lắng nghe con kể chuyện ở trường với tất cả sự chú tâm. Trong khoảnh khắc đó, anh giàu có hơn bất kỳ vị tỷ phú nào đang bận rộn trên bàn tiệc. Anh đang sở hữu thứ mà tiền không thể mua được, đó là hiện tại. Chúng ta khổ là vì chúng ta luôn đánh đổi hiện tại để lấy một tương lai mơ hồ. Chúng ta hy sinh những bữa cơm gia đình để đổi lấy một hợp đồng. Chúng ta hy sinh giấc ngủ để đổi lấy một dự án. Đến một ngày, khi chúng ta có rất nhiều tiền, chúng ta muốn quay lại. Chúng ta muốn có một bữa cơm gia đình ấm cúng. Nhưng con cái đã lớn, chúng có cuộc sống riêng. Chúng ta muốn có một giấc ngủ ngon, nhưng cơ thể đã rệu rã, tâm trí đã quen với lo âu. Đừng bán đi hiện tại của bạn. Tiền bạc là quan trọng, nhưng nó không quan trọng bằng giây phút này. Hãy làm việc, hãy kiếm tiền, nhưng hãy kiếm tiền trong tỉnh thức. Biết rằng bạn đang làm việc, nhưng khi hết giờ làm, hãy tắt công việc đi. Hãy trở về 100% với gia đình,
với bản thân. Hãy ăn một bữa cơm trong chánh niệm. Hãy uống một tách trà và thật sự cảm nhận vị trà. Hãy nói chuyện với người thân của bạn và thật sự lắng nghe họ. Đó mới là cách sử dụng thời gian khôn ngoan nhất. Và đó là sự giàu có mà không đồng tiền nào có thể so sánh được. Tiền không mua được thời gian, nhưng sự tỉnh thức trong hiện tại sẽ cho bạn tất cả thời gian bạn cần. Tiền bạc và sự công nhận của xã hội. Chúng ta đã nói về tiền bạc và gia đình, tiền bạc và thời gian. Bây giờ chúng ta sẽ chạm vào một sợi dây thần kinh còn nhạy cảm hơn. Một động lực vô hình nhưng vô cùng mạnh mẽ đang giật dây chúng ta mỗi ngày. Đó là mối quan hệ giữa tiền bạc và sự công nhận. Hãy thành thật với nhau. Có phải một phần rất lớn trong nỗ lực kiếm tiền của chúng ta không phải chỉ để mua thức ăn hay nhà cửa, mà là để mua lấy sự tôn trọng từ người khác không? Đặc biệt là với chúng ta, những người ở lứa tuổi 35 đến 45. Đây là lứa tuổi mà xã hội mặc định rằng bạn phải có gì đó trong tay. Bạn phải có một chức danh, một căn nhà, một chiếc xe. Đó là thước đo của sự thành đạt. Chúng ta lớn lên trong một xã hội luôn so sánh. Từ khi còn nhỏ, chúng ta đã được so sánh với con nhà người ta. Lớn lên, chúng ta lại tự mình tham gia vào cuộc đua so sánh đó. Chúng ta lướt mạng xã hội, chúng ta thấy bạn bè cũ khoe xe mới, nhà mới, những chuyến du lịch sang trọng, và một cảm giác khó chịu dâng lên trong lòng. Một cảm giác mình đang thất bại, mình không bằng người ta. Và thế là chúng ta lao vào kiếm tiền. Chúng ta kiếm tiền không phải vì chúng ta cần, mà vì chúng ta muốn chứng tỏ. Chúng ta muốn nói với thế giới rằng tôi đây, tôi cũng làm được, tôi cũng đáng giá. Tiền bạc lúc này đã trở thành tấm áo khoác của bản ngã. Chúng ta dùng những con số trong tài khoản ngân hàng, dùng những tài sản vật chất để định nghĩa giá trị của mình. Chúng ta nghĩ rằng tôi có nhiều tiền nghĩa là tôi là người có giá trị. Đây là một cái bẫy. Một cái bẫy ngọt ngào nhưng vô cùng nguy hiểm. Tại sao? Bởi vì khi bạn xây dựng giá trị bản thân mình trên một thứ đến từ bên ngoài như tiền bạc hay sự công nhận, thì bạn đang trao quyền quyết định hạnh phúc của mình cho người khác. Hôm nay bạn kiếm được nhiều tiền, người ta tung hô bạn, bạn cảm thấy hạnh phúc. Ngày mai bạn làm ăn thất bại, người ta quay lưng lại, bạn lập tức rơi xuống vực thẳm của sự tự ti. Hạnh phúc của bạn thật mong manh. Nó phụ thuộc hoàn toàn vào lời khen, tiếng chê của đám đông. Đức Phật đã thấy rõ điều này từ 2.600 năm trước. Ngài gọi đó là sự dính mắc vào danh và lợi. Con người ta khổ vì mải mê chạy theo 8 ngọn gió đời: được, mất, vinh, nhục, khen, chê, sướng, khổ. Khi bạn dùng tiền để mua lấy sự công nhận, bạn đang bị ngọn gió vinh và khen thổi đi. Và bạn sẽ làm mọi cách để tránh ngọn gió mất và nhục. Bạn trở thành con rối của thế gian. Hãy nhớ lại những lời ở trên. Lầm tưởng tiền bạc là thước đo giá trị con người. Giá trị của bạn là một hằng số. Nó không phụ thuộc vào ví tiền của bạn. Bạn là một con người. Bạn đang hít thở. Bạn có khả năng yêu thương. Bạn có Phật tính ở bên trong. Giá trị đó là tuyệt đối. Sự công nhận thực sự, sự tôn trọng thực sự không bao giờ đến từ tài sản bạn sở hữu. Nó đến từ nhân cách bạn thể hiện. Bạn có thể không giàu có, nhưng bạn là một người tử tế, một người trung thực, một người luôn giữ lời hứa. Bạn là người sẵn sàng lắng nghe, sẵn sàng giúp đỡ người khác trong khả năng của mình. Đó mới là lúc người khác tôn trọng bạn từ sâu thẳm trong tim. Đó là sự tôn trọng dành cho cái đức, chứ không phải cái lợi. Vậy, giải pháp là gì? Hãy tự công nhận mình trước. Bạn không cần phải chờ đợi ai đó nói rằng bạn đủ tốt. Hãy quay về bên trong. Hãy nhìn nhận những nỗ lực của bản thân, dù là nhỏ nhất. Hãy biết ơn cơ thể vẫn đang khỏe mạnh. Hãy tự hào vì mình đã sống một ngày trung thực. Khi bạn tự biết đủ với giá trị của mình, bạn sẽ không còn thèm khát sự công nhận từ bên ngoài nữa. Bạn vẫn kiếm tiền, nhưng với tâm thế khác. Bạn kiếm tiền vì bạn yêu công việc đó, vì nó mang lại giá trị. Bạn không còn dùng tiền để gồng lên, để chứng tỏ. Bạn sống thật với bản thân mình. Và lạ kỳ thay, khi bạn không còn cố gắng gây ấn tượng, đó lại là lúc bạn ấn tượng nhất. Sự bình an
Chỉ đến khi bạn buông được nhu cầu phải được người khác công nhận, tiền bạc và nỗi sợ hãi tận cùng. Chúng ta kiếm tiền vì muốn được công nhận, đó là một lẽ. Nhưng có một động lực khác, còn nguyên thủy và mạnh mẽ hơn, đang ngấm ngầm điều khiển chúng ta. Đó là nỗi sợ hãi. Chúng ta sợ nghèo đói. Chúng ta sợ không có đủ tiền để lo cho con cái. Chúng ta sợ khi về già, ốm đau, không ai chăm sóc, phải trở thành gánh nặng cho người khác. Chúng ta sợ bị coi thường, sợ bị bỏ lại phía sau. Nỗi sợ đó là một cái roi vô hình quất vào lưng chúng ta mỗi ngày, bắt chúng ta phải chạy nhanh lên, kiếm nhiều hơn nữa, tích lũy nhiều hơn nữa. Và tiền bạc hiện lên như một vị cứu tinh. Chúng ta tin rằng chỉ cần có thật nhiều tiền, chúng ta sẽ được an toàn. Tiền sẽ là bức tường thành bảo vệ chúng ta khỏi mọi bất trắc của cuộc đời. Vì vậy, chúng ta chấp nhận hy sinh. Chúng ta hy sinh sức khỏe, như đã nói ở trên. Chúng ta hy sinh thời gian bên gia đình. Chúng ta chấp nhận làm những công việc mình không yêu thích, thậm chí là căm ghét, chỉ vì nó mang lại sự ổn định và một con số lớn hơn. Nhưng tiền có thực sự mua được sự an toàn tuyệt đối không? Chúng ta đã từng nói ở trên. Nhưng ở đây, chúng ta sẽ nhìn sâu hơn vào tâm lý của nỗi sợ. Sự thật là nỗi sợ hãi không nằm ở hoàn cảnh bên ngoài. Nỗi sợ hãi là một trạng thái của tâm. Bạn hãy tưởng tượng một người có 100 tỷ trong ngân hàng. Bạn nghĩ anh ta an toàn rồi chứ? Nhưng không. Anh ta bắt đầu lo sợ. Lo sợ lạm phát, lo sợ thị trường chứng khoán sụp đổ, lo sợ bị lừa đảo, lo sợ bị bắt cóc. Càng có nhiều, anh ta càng sợ mất. Nỗi sợ của anh ta có khi còn lớn hơn nỗi sợ của một người chỉ có 10 triệu trong túi. Tâm của chúng ta, nó giống như một con khỉ. Khi bạn chưa có tiền, nó nói hãy kiếm tiền đi, có tiền sẽ hết sợ. Khi bạn có tiền, nó lại nói hãy giữ tiền cho cẩn thận, mất tiền là chết đấy. Nó không bao giờ để bạn yên. Bởi vì gốc rễ của nỗi sợ không phải là thiếu tiền. Gốc rễ của nỗi sợ là bám chấp và không hiểu về vô thường. Chúng ta bám chấp vào ý niệm về một cái tôi an toàn, bất biến. Chúng ta muốn mọi thứ phải diễn ra theo ý mình, muốn tương lai phải được đảm bảo. Nhưng Đức Phật đã chỉ ra bản chất của cuộc đời này là vô thường. Mọi thứ luôn thay đổi. Không có gì là tồn tại mãi mãi. Sức khỏe của bạn, tiền bạc của bạn, các mối quan hệ của bạn và chính cả mạng sống này của bạn, tất cả đều có thể thay đổi trong một sát na, một cái chớp mắt. Một cơn đại dịch ập đến và cả thế giới đảo lộn. Một tai nạn xảy ra và mọi kế hoạch tương lai đều tan biến. Bạn càng cố gắng xây dựng một bức tường thành bằng tiền bạc để chống lại sự vô thường, thì bạn càng đau khổ. Bởi vì đó là một cuộc chiến mà bạn chắc chắn sẽ thua. Vậy, giải pháp không phải là kiếm thật nhiều tiền để hết sợ. Giải pháp là quay vào bên trong để hiểu nỗi sợ và chuyển hóa nỗi sợ. Khi nỗi sợ không có tiền dâng lên, bạn hãy ngồi yên. Đừng chạy trốn nó. Hãy nhìn thẳng vào nó. Hãy hỏi nó, ngươi là ai? Ngươi từ đâu đến? Điều tồi tệ nhất có thể xảy ra là gì? Là tôi sẽ thất nghiệp, là tôi sẽ phải bán nhà, là tôi sẽ phải ăn uống đạm bạc hơn. Và rồi bạn sẽ nhận ra, ngay cả khi điều tồi tệ nhất xảy ra, bạn vẫn sống, bạn vẫn còn hơi thở, bạn vẫn còn 2 bàn tay, một khối óc, bạn vẫn có thể bắt đầu lại. Sự an toàn thực sự không nằm ở tài khoản ngân hàng. Sự an toàn thực sự nằm ở trí tuệ của bạn. Đó là trí tuệ hiểu rõ luật vô thường, luật nhân quả. Sự an toàn thực sự nằm ở năng lực của bạn. Đó là kỹ năng, là sự thích ứng, là khả năng tạo ra giá trị trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Và sự an toàn thực sự nằm ở cái tâm của bạn. Một cái tâm đã được rèn luyện, một cái tâm biết đủ, một cái tâm không bám chấp. Khi bạn có một cái tâm bình thản, thì dù bạn đang ở giữa cơn bão, bạn vẫn thấy bình yên. Nhưng nếu tâm bạn đầy sóng gió, thì dù bạn đang ở trong lâu đài, bạn vẫn thấy bất an. Hãy ngừng dùng tiền để chạy trốn nỗi sợ. Hãy dùng sự thực hành tâm linh, sự hiểu biết để đối diện và chuyển hóa nỗi sợ. Khi đó, bạn sẽ tìm thấy sự bình an đích thực. Một sự bình an
mà không đồng tiền nào có thể mua được. Tiền bạc và lỗ hổng của sự trống rỗng. Chúng ta sợ hãi. Chúng ta tìm kiếm sự công nhận. Nhưng có một lý do nữa, một lý do rất phổ biến trong xã hội hiện đại, khiến chúng ta bị ám ảnh bởi tiền bạc và tiêu dùng. Đó là sự trống rỗng. Nhiều người trong chúng ta, dù bên ngoài trông rất ổn, có công việc, có gia đình, nhưng sâu thẳm bên trong, chúng ta cảm thấy cuộc sống này thật vô nghĩa. Chúng ta cảm thấy một sự nhàm chán, một sự trống rỗng, một cái lỗ hổng không thể lấp đầy. Chúng ta không biết mình sống để làm gì. Chúng ta thức dậy, đi làm, kiếm tiền, ăn, ngủ, rồi lặp lại. Cuộc sống như một cái máy. Và chúng ta sợ hãi cái cảm giác vô nghĩa đó. Và thế là chúng ta tìm cách lấp đầy nó. Chúng ta lấp đầy bằng cái gì? Bằng những cuộc vui, bằng những mối quan hệ chớp nhoáng, và phổ biến nhất là bằng mua sắm. Tiêu tiền lúc này trở thành một liệu pháp tâm lý. Khi bạn cảm thấy buồn, bạn làm gì? Bạn đi shopping. Khi bạn vừa nhận lương, bạn làm gì? Bạn tự thưởng cho mình một món đồ đắt tiền. Cái cảm giác khi bạn quẹt thẻ, cái cảm giác khi bạn mang một món đồ mới về nhà, nó tạo ra một sự hưng phấn tạm thời. Nó giúp bạn trong một khoảnh khắc ngắn ngủi quên đi cái lỗ hổng trống rỗng bên trong. Nền kinh tế tiêu dùng, chủ nghĩa tư bản đã được xây dựng và vận hành một cách hoàn hảo dựa trên tâm lý này. Họ không bán sản phẩm, họ bán cảm giác. Họ bán cho bạn phong cách sống, họ bán cho bạn đẳng cấp, họ bán cho bạn hạnh phúc. Và chúng ta, những con thiêu thân, lao vào ánh sáng lấp lánh của các trung tâm thương mại. Chúng ta mua những thứ chúng ta không cần bằng số tiền chúng ta không có, để gây ấn tượng với những người chúng ta không thích. Nhưng sự hưng phấn của việc mua sắm, nó qua đi rất nhanh. Bạn mua chiếc túi hiệu đó về, bạn vui được 3 ngày. Một tuần sau, nó cũng chỉ là một cái túi. Và cái lỗ hổng trống rỗng kia, nó lại hiện ra, có khi còn to hơn trước. Và bạn lại tiếp tục hành trình đi tìm một món đồ mới để lấp đầy. Bạn đã bao giờ nhìn vào tủ quần áo đầy ắp của mình mà vẫn thốt lên, tôi không có gì để mặc chưa? Đó chính là nó. Đó là triệu chứng của một tâm hồn đang đói khát. Một tâm hồn đang cố gắng dùng vật chất để lấp đầy một cái lỗ hổng về tinh thần. Đức Phật gọi đây là dục lạc, sự vui thích của các giác quan. Ngài nói rằng dục lạc giống như uống nước muối, càng uống càng khát. Bạn không thể dùng cái bên ngoài để lấp đầy cái bên trong. Bạn không thể dùng vật chất để giải quyết một vấn đề của tâm linh. Giải pháp duy nhất là phải quay vào cái lỗ hổng đó. Thay vì chạy trốn nó, hãy ngồi xuống với nó. Hãy thừa nhận rằng, vâng, tôi đang cảm thấy trống rỗng, tôi đang cảm thấy vô nghĩa. Và hãy tự hỏi, điều gì thực sự khiến tôi cảm thấy ý nghĩa? Không phải là tiền, không phải là mua sắm. Có phải là sự kết nối không? Kết nối với gia đình, với bạn bè. Có phải là sự sáng tạo không? Viết một bài thơ, nấu một bữa ăn ngon, trồng một cái cây. Có phải là sự cống hiến không? Dạy ai đó một điều gì, giúp đỡ một ai đó không cần đền đáp. Có phải là sự tĩnh lặng không? Ngồi yên và chỉ thở thôi. Cái lỗ hổng trống rỗng đó, nó không thể được lấp đầy bằng tiền bạc. Nó chỉ có thể được lấp đầy bằng ý nghĩa và tình yêu. Khi bạn tìm thấy ý nghĩa cuộc đời mình, có thể là một công việc bạn đam mê, một lý tưởng bạn theo đuổi, hay đơn giản là chăm sóc gia đình mình bằng cả trái tim, bạn sẽ không còn thời gian để cảm thấy trống rỗng nữa. Khi bạn kết nối được với sự bình an ở bên trong mình, thông qua thiền tập, thông qua sự tỉnh thức, bạn sẽ nhận ra bạn không cần phải thêm bất cứ thứ gì vào, vì bản thân bạn vốn dĩ đã đủ đầy rồi. Lúc đó, tiền bạc sẽ trở về đúng vai trò của nó, là công cụ. Bạn sẽ mua một món đồ, không phải để lấp đầy nỗi buồn, mà bởi vì bạn thực sự cần nó. Bạn sẽ tiêu tiền một cách tỉnh thức. Và đó là sự giải thoát khỏi vòng lặp của tiêu dùng và trống rỗng, con đường trung đạo của đồng tiền. Nãy giờ, chúng ta đã nói rất nhiều về họa của đồng tiền, về sự sợ hãi, về sự trống rỗng, về sự bám chấp. Và có thể, ngay lúc này, một câu hỏi đang dấy lên trong tâm trí bạn. Vậy rốt cuộc tôi phải làm gì? Tôi có phải vứt bỏ hết tiền bạc, sống một cuộc đời nghèo khó để tìm kiếm sự bình an không?
Tôi có phải trở thành một người tu hành khổ hạnh không? Nếu bạn đang nghĩ như vậy thì chúng ta lại đang rơi vào một cái bẫy khác. Đó là cái bẫy của sự cực đoan. Cuộc đời này có hai thái cực luôn kéo chúng ta đi. Một thái cực là chìm đắm trong dục lạc, là tin rằng tiền bạc, vật chất, danh vọng sẽ mang lại hạnh phúc. Chúng ta lao vào nó, chúng ta tôn thờ nó, chúng ta làm nô lệ cho nó. Đây là con đường mà đa số chúng ta đang đi. Nhưng khi nhận ra con đường đó đầy đau khổ, chúng ta có xu hướng nhảy sang thái cực đối lập. Đó là thái cực của sự khổ hạnh. Chúng ta bắt đầu căm ghét tiền bạc. Chúng ta xem nó là tội lỗi. Chúng ta ép mình phải sống thiếu thốn và tự cho rằng đó là sự tu tập, là sự trong sạch. Cả hai con đường này Đức Phật đều đã trải qua và Ngài đều đã từ bỏ. Ngài từng là một thái tử sống trong nhung lụa tột đỉnh. Thái cực thứ nhất, Ngài cũng từng là một đạo sĩ khổ hạnh, tự hành hạ thân xác mình đến kiệt quệ. Thái cực thứ hai, và Ngài nhận ra cả hai đều sai. Con đường dẫn đến sự giác ngộ không nằm ở hai thái cực đó. Nó nằm ở giữa. Đó chính là trung đạo, hay con đường giữa. Một hình ảnh ẩn dụ mà Đức Phật đã dùng, đó là dây đàn. Nếu bạn lên dây đàn quá căng, nó sẽ đứt. Nếu bạn để dây đàn quá chùng, nó sẽ không thể tạo ra âm nhạc. Dục lạc, dây đàn phải được điều chỉnh vừa phải, áp dụng vào câu chuyện tiền bạc của chúng ta. Trung đạo không có nghĩa là bạn phải nghèo, nhưng nó cũng không có nghĩa là bạn phải giàu. Trung đạo là một thái độ. Đó là thái độ sử dụng tiền bạc mà không dính mắc vào nó. Bạn hãy tưởng tượng bạn đang đi trên một con thuyền để qua sông. Con thuyền đó chính là tiền bạc, là vật chất, là công việc của bạn. Bạn cần con thuyền đó. Không có nó, bạn không thể qua sông được. Bạn phải chăm sóc con thuyền đó, phải giữ cho nó không bị thủng, phải chèo lái nó một cách khéo léo. Đó là việc chúng ta phải làm việc. Phải kiếm tiền bằng chánh mạng, phải quản lý tài chính một cách thông minh. Đó là trách nhiệm. Nhưng sẽ thật điên rồ nếu bạn yêu con thuyền đó, bạn bám chặt vào nó, bạn sợ nó trầy xước. Bạn coi con thuyền đó là mình và sẽ còn điên rồ hơn. Khi đã qua đến bờ bên kia rồi, bạn lại tiếp tục vác con thuyền đó trên lưng để đi tiếp. Bờ bên kia chính là sự bình an, là hạnh phúc. Tiền bạc là phương tiện để giúp bạn sống một cuộc đời bớt vất vả, để bạn có thời gian chăm sóc gia đình, để bạn có điều kiện học hỏi và để bạn có thể giúp đỡ người khác. Nhưng khi bạn đã có đủ những điều đó rồi mà bạn vẫn tiếp tục vác cái áp lực kiếm tiền trên lưng, bạn vẫn tiếp tục làm nô lệ cho nó, thì bạn đã nhầm lẫn giữa phương tiện và mục đích. Trung đạo chính là nghệ thuật của sự cân bằng. Cân bằng giữa việc kiếm tiền và việc tận hưởng cuộc sống. Cân bằng giữa trách nhiệm với gia đình và thời gian cho chính mình. Cân bằng giữa việc nỗ lực và việc chấp nhận. Với những người ở độ tuổi 35 đến 45, chúng ta đang ở giữa dòng. Chúng ta không thể quay đầu, cũng không thể dừng lại. Chúng ta có trách nhiệm với cha mẹ già, trách nhiệm với con cái còn nhỏ. Chúng ta không thể chọn con đường vứt bỏ mọi thứ. Vì vậy, trung đạo là con đường duy nhất và cũng là con đường khôn ngoan nhất. Hãy làm việc một cách thông minh, một cách chân chính. Hãy kiếm tiền, nhưng hãy nhớ, tiền là để phục vụ bạn, chứ không phải bạn phục vụ tiền. Hãy cho phép mình hưởng thụ những tiện nghi mà tiền bạc mang lại. Một bữa ăn ngon, một chuyến du lịch, nhưng hãy hưởng thụ trong tỉnh thức. Hưởng thụ trong tỉnh thức nghĩa là bạn biết rằng niềm vui này là vô thường, nó đến rồi nó đi. Bạn không bám chấp vào nó, bạn không để nó trở thành nghiện. Bạn tận hưởng nó và bạn biết ơn nó. Hãy sống trong thế giới vật chất này, nhưng đừng để mình bị vật chất hóa. Hãy là người chủ, một người chủ thông thái, đang sử dụng một công cụ tên là tiền bạc để kiến tạo nên một cuộc đời ý nghĩa, bình an và hạnh phúc cho mình và cho những người xung quanh. Di sản của đồng tiền là dạy con về tiền bạc. Khi chúng ta nói về sự cân bằng của trung đạo, một câu hỏi lớn nữa lại xuất hiện, đặc biệt là với những ai đã làm cha, làm mẹ. Đó là chúng ta sẽ để lại gì cho con cái mình? Và câu trả lời đầu tiên nảy ra trong đầu hầu hết chúng ta, đó là tiền.
Chúng ta, những người ở thế hệ 30, 40, chúng ta đang cày cuốc, chúng ta đang hy sinh, chúng ta đang chắt chiu. Chúng ta tự nhủ rằng tôi làm tất cả những điều này là vì tương lai của con. Chúng ta muốn con mình có một khởi đầu tốt hơn chúng ta muốn chúng vào trường quốc tế. Chúng ta muốn để lại cho chúng một căn nhà, một khoản tiền tiết kiệm, để chúng không phải vất vả như mình ngày xưa. Đó là một tình yêu thương, một ý định rất tốt đẹp, không có gì sai với điều đó cả. Nhưng chúng ta hãy dừng lại một chút và soi chiếu điều này dưới ánh sáng của trí tuệ. Cái di sản mà chúng ta để lại, nó là phúc hay nó là họa cho con cái chúng ta? Bạn có từng nghe câu không ai giàu ba họ chưa? Tại sao lại như vậy? Bởi vì khi một người trẻ tuổi có được quá nhiều tiền bạc một cách dễ dàng mà không phải đổ mồ hôi, không phải nếm trải thất bại, thì họ sẽ không bao giờ hiểu được giá trị của đồng tiền. Họ sẽ không hiểu được chánh mạng, họ sẽ không hiểu được tri túc. Họ sẽ xem tiền bạc là một thứ hiển nhiên. Họ sẽ dùng nó để thỏa mãn những dục lạc. Như chúng ta đã nói ở chương 14, họ sẽ mua xe sang, họ sẽ dùng đồ hiệu, họ sẽ tham gia những cuộc vui. Bạn để lại cho con tiền, nhưng bạn đã vô tình tước đi của con một thứ quý giá hơn. Đó là năng lực kiếm tiền, và quan trọng hơn là năng lực sống hạnh phúc. Tiền bạc bạn để lại, nó có thể là một liều thuốc độc. Nó làm thui chột ý chí phấn đấu của con bạn. Nó biến con bạn thành một cái cây công nghiệp được trồng trong nhà kính, không thể chịu được mưa nắng. Chỉ cần một cơn bão nhỏ của cuộc đời, nó sẽ gục ngã. Vậy, di sản thực sự mà chúng ta nên để lại là gì? Từ góc nhìn của đạo Phật, có 3 di sản quý giá hơn vàng bạc mà bạn có thể trao cho con mình. Di sản thứ nhất là trí tuệ, không phải là kiến thức toán lý hóa, mà là trí tuệ hiểu biết về cuộc đời. Hãy dạy con bạn về luật nhân quả. Dạy con rằng mọi thứ con nhận được đều là kết quả của một hành động. Muốn có quả ngọt phải gieo nhân lành. Hãy dạy con bạn về sự vô thường, để con hiểu rằng thất bại là một phần của cuộc sống. Ngã xuống thì tự mình đứng lên. Hãy dạy con bạn về lòng trắc ẩn. Dạy con biết yêu thương, biết chia sẻ với người khác. Và quan trọng nhất, hãy dạy con về chánh mạng. Hãy dạy con rằng lao động là vinh quang, kiếm tiền bằng sức lực và trí tuệ của mình. Dù ít, nhưng đó là đồng tiền bình an nhất. Di sản thứ hai là giới hạnh. Đó là nền tảng đạo đức. Hãy dạy con bạn 5 giới cơ bản của người tại gia: không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói dối và không dùng các chất gây nghiện. Bạn không cần phải dùng từ ngữ tôn giáo. Hãy dạy con đừng làm tổn hại đến sự sống khác. Hãy dạy con phải trung thực, không bao giờ lấy thứ gì không phải của mình. Đây là bài học quan trọng nhất về tiền bạc. Hãy dạy con phải có trách nhiệm với lời nói và hành động của mình. Một đứa trẻ lớn lên với nền tảng giới hạnh vững chắc, thì dù bạn không để lại cho nó một đồng nào, nó cũng sẽ không bao giờ chết đói. Và nó sẽ không bao giờ làm điều sai trái để kiếm tiền. Nó sẽ tự kiến tạo được hạnh phúc cho mình. Di sản thứ ba, và là di sản sống động nhất, đó chính là tấm gương của bạn. Con cái không làm theo những gì bạn nói, chúng làm theo những gì bạn làm. Bạn không thể dạy con tri túc nếu như bạn vẫn đang mải mê chạy theo tiền bạc và than vãn về sự thiếu thốn. Bạn không thể dạy con bố thí nếu như con chưa bao giờ thấy bạn chia sẻ với ai một cách vô tư. Bạn không thể dạy con bình an nếu như con bạn chỉ thấy một người cha, người mẹ luôn cáu gắt, mệt mỏi và áp lực vì tiền. Di sản lớn nhất bạn để lại cho con chính là cuộc đời của bạn. Bạn có hạnh phúc với cuộc sống của mình không? Bạn có bình an với mối quan của mình với tiền bạc không? Nếu bạn có thể cho con thấy rằng cha mẹ mình không phải là người giàu nhất, nhưng cha mẹ mình là người hạnh phúc. Cha mẹ mình làm việc chăm chỉ nhưng vẫn có thời gian cho mình. Cha mẹ mình biết đủ và luôn sẵn lòng giúp đỡ người khác, thì cái hình ảnh đó nó sẽ là ngọn hải đăng soi đường cho con bạn suốt cả cuộc đời. Nó còn quý giá hơn gấp vạn lần một tài khoản tiết kiệm. Vậy nên hãy bớt lo lắng về việc để lại bao nhiêu tiền cho con, mà hãy tập trung vào việc dạy con cách sống như thế nào.
Hãy dạy con cách kiếm tiền bằng chánh mạng, cách tiêu tiền trong tỉnh thức và cách cho đi trong hoan hỷ. Đó mới là di sản vĩ đại nhất, một di sản không bao giờ mất đi. Tiền bạc và cái tôi. Chúng ta đã nói về tiền và sự công nhận. Bây giờ chúng ta sẽ đi sâu hơn vào gốc rễ tâm lý của nó. Đó là mối quan hệ giữa tiền bạc và cái tôi, hay còn gọi là bản ngã. Cái tôi là gì? Đó là một tập hợp những ý niệm, những câu chuyện mà chúng ta tự kể về mình. Tôi là một giám đốc. Tôi là một người thất bại. Tôi là một người giàu có. Tôi là một người nghèo khổ. Bản ngã của chúng ta, nó rất đói. Nó luôn cần được ăn. Nó ăn bằng gì? Nó ăn bằng sự công nhận, bằng sự so sánh, bằng cảm giác hơn người khác. Và tiền bạc trong xã hội hiện đại đã trở thành món ăn khoái khẩu, bổ dưỡng nhất cho bản ngã. Khi bạn có nhiều tiền, cái tôi của bạn phình to ra. Bạn bắt đầu cảm thấy mình đặc biệt. Bạn cảm thấy mình quan trọng. Bạn cảm thấy mình thông minh hơn người khác. Bạn bước vào một nhà hàng và bạn muốn được phục vụ theo cách khác. Bạn nói chuyện và bạn muốn người khác phải lắng nghe. Cái tôi của bạn đang nói: hãy nhìn tôi đây, tôi có tiền, tôi đáng được tôn trọng. Ngược lại, khi bạn ít tiền, cái tôi của bạn lại bị tổn thương. Bạn cảm thấy mình nhỏ bé. Bạn cảm thấy mình kém cỏi. Bạn tự ti, bạn mặc cảm. Bạn không dám phát biểu ý kiến. Bạn sợ người khác coi thường mình. Bạn thấy không? Dù là tự cao khi có tiền hay tự ti khi ít tiền, thì đó đều là hai mặt của cùng một đồng xu. Đó đều là sự vận hành của bản ngã, của cái tôi. Chúng ta khổ là vì chúng ta đồng hóa mình với tiền. Chúng ta tin rằng tài khoản ngân hàng của tôi chính là tôi. Khi tài khoản tăng, tôi vui. Khi tài khoản giảm, tôi buồn. Bạn đã trở thành nô lệ, không phải của tiền, mà là của chính cái bản ngã được nuôi dưỡng bằng tiền. Đức Phật dạy, nguồn gốc của mọi khổ đau chính là sự bám chấp vào một cái tôi, hay còn gọi là ngã chấp. Và Ngài chỉ ra rằng cái tôi đó thực ra không có thật. Nó chỉ là một ảo ảnh, một tập hợp của các yếu tố như thân thể, cảm xúc, suy nghĩ luôn luôn thay đổi. Bạn không phải là công việc của bạn. Bạn không phải là chức danh của bạn. Và bạn chắc chắn không phải là số tiền trong tài khoản của bạn. Bạn là cái biết. Bạn là sự tỉnh thức. Bạn là sự sống đang trải nghiệm. Khi bạn hiểu được điều này, một sự giải thoát vĩ đại sẽ xảy ra. Bạn bắt đầu tách mình ra khỏi tiền bạc. Bạn vẫn kiếm tiền, nhưng bạn không còn để tiền bạc định nghĩa bạn là ai. Khi bạn kiếm được một hợp đồng lớn, bạn vui. Nhưng bạn hiểu rằng đây là một kết quả tốt của sự nỗ lực. Nó không làm tôi trở nên tốt hơn hay cao quý hơn người khác. Bạn vui, nhưng bạn không tự cao. Khi bạn mất tiền trong một vụ đầu tư, bạn buồn. Nhưng bạn cũng hiểu rằng đây là một bài học. Nó không làm tôi trở nên tồi tệ hay vô giá trị. Bạn buồn, nhưng bạn không tự ti và sụp đổ. Đây chính là sự tự do về tài chính ở mức độ sâu sắc nhất. Tự do tài chính không phải là có thật nhiều tiền để không cần làm gì. Tự do tài chính thực sự là khi tiền bạc không còn khả năng làm cho cái tôi của bạn phình to hay xẹp xuống. Là khi bạn bình thản. Làm thế nào để thực hành điều này? Hãy tập quan sát cái tôi của mình. Khi bạn vừa mua một món đồ mới, hãy quan sát cái cảm giác oai đó. Hãy mỉm cười với nó. Bản ngã của mình đang được ăn ngon đây. Khi bạn thấy ghen tị với thành công của người khác, hãy quan sát cảm giác nhỏ bé đó. Bản ngã của mình đang cảm thấy bị đe dọa. Chỉ cần quan sát thôi, không phán xét. Dưới ánh sáng của sự quan sát, cái tôi sẽ dần dần mất đi sức mạnh của nó. Bạn sẽ không còn bị nó giật dây nữa. Bạn sẽ trở nên giàu có theo một cách rất khác. Bạn giàu có không phải vì bạn có nhiều tiền. Bạn giàu có vì bạn không còn là nô lệ của tiền bạc hay của chính cái bản ngã của mình nữa. Bạn đã tìm thấy bạn thực sự, một bạn rộng lớn, bình yên và không phụ thuộc vào bất cứ điều kiện bên ngoài nào. Tiền bạc và sức khỏe tinh thần. Chúng ta đã nói về sức khỏe thể chất ở trên, về việc chúng ta bán sức khỏe để lấy tiền. Nhưng có một kẻ giết người thầm lặng khác, một cái họa còn tàn khốc hơn mà tiền bạc, hay đúng hơn là thái độ của chúng ta với tiền bạc,
đang gây ra hàng ngày. Đó là sự tàn phá về sức khỏe tinh thần, sự lo âu, bệnh trầm cảm, sự mất ngủ kinh niên. Đây là chân dung của con người hiện đại. Và nếu chúng ta bóc tách gốc rễ của rất nhiều trong số những vấn đề đó chính là tiền. Bạn có bao giờ lúc nửa đêm bỗng giật mình tỉnh dậy và điều đầu tiên bạn nghĩ đến là gì? Có phải là tháng này tiền nhà chưa trả, hợp đồng kia không biết có ký được không? Nếu mình bị sa thải thì sao? Nỗi lo âu về tiền bạc, nó là một tiếng ồn trắng, một âm thanh rè rè văng vẳng trong đầu chúng ta 24/7. Nó bào mòn chúng ta còn nhanh hơn cả sự lao lực về thể xác. Bạn đang ngồi ăn cơm cùng gia đình, nhưng tâm trí bạn đang ở công ty. Bạn đang chơi với con, nhưng đầu bạn đang tính toán các hóa đơn. Bạn không sống, bạn chỉ đang tồn tại trong một trạng thái lo lắng thường trực. Tại sao lại như vậy? Bởi vì, như chúng ta đã nói ở chương 13, chúng ta đặt cược sự an toàn của mình vào tiền bạc, và chúng ta đang sống trong một thế giới bất định, kinh tế bất ổn, công việc bấp bênh. Chúng ta cố gắng kiểm soát một thứ mà vốn dĩ không thể kiểm soát, đó là tương lai. Nỗi lo âu chính là sự kháng cự lại thực tại. Chúng ta không muốn chấp nhận sự thật là mọi thứ đều vô thường. Chúng ta muốn một sự đảm bảo, và tiền bạc trở thành cái phao cứu sinh ảo tưởng. Nhưng càng bám vào cái phao đó, chúng ta càng lo, vì chúng ta biết cái phao đó cũng có thể bị sóng đánh vỡ bất cứ lúc nào. Vậy, giải pháp của đạo Phật cho nỗi lo âu về tiền bạc là gì? Không phải là ngồi yên và cầu nguyện cho tiền tự đến. Giải pháp nằm ở hai chữ chánh niệm và chấp nhận. Chánh niệm là mang tâm trí trở về với hiện tại. Khi bạn thấy mình bắt đầu lo lắng về ngày mai, hãy ngay lập tức quay về. Hãy quay về với hơi thở, biết rằng bạn đang hít vào, biết rằng bạn đang thở ra. Hơi thở là miễn phí, và nó đang diễn ra ngay bây giờ. Bạn vẫn đang sống. Hãy quay về với cơ thể. Bạn đang ngồi ở đâu? Bạn đang nghe thấy gì? Bạn đang nếm vị gì? Khi bạn mang tâm trí về 100% với hiện tại, thì nỗi lo về tương lai không có chỗ để tồn tại. Bởi vì tương lai không có thật, nó chỉ là một ý niệm trong đầu bạn. Chỉ có giây phút này là thật. Và trong giây phút này, hầu hết thời gian, bạn ổn, bạn đang không chết đói, bạn đang không ở ngoài đường, bạn vẫn đang thở. Hãy neo mình vào cái sự thật đó. Thứ hai là chấp nhận. Chấp nhận một cách tích cực. Chấp nhận rằng cuộc đời này là vô thường. Sẽ có lúc được, sẽ có lúc mất, sẽ có lúc thành công, sẽ có lúc thất bại. Thay vì dùng năng lượng để lo lắng về thất bại, hãy dùng năng lượng đó để chuẩn bị cho thất bại. Hãy tự hỏi, nếu điều tôi lo sợ xảy ra, tôi sẽ làm gì? Nếu tôi mất việc, kế hoạch B của tôi là gì? Tôi sẽ học thêm kỹ năng mới. Tôi sẽ cắt giảm chi tiêu. Tôi sẽ tìm một công việc khác, có thể lương thấp hơn, nhưng tôi sẽ sống được. Khi bạn có một kế hoạch, một sự chuẩn bị, nỗi sợ sẽ giảm đi. Lo lắng là một dạng năng lượng bị tắc nghẽn, còn lên kế hoạch là một dạng năng lượng chủ động. Hãy biến nỗi lo âu từ một kẻ thù đang gặm nhấm bạn thành một tín hiệu. Tôi đang lo lắng. Có vẻ như tôi đang đặt sự an toàn của mình sai chỗ. Có vẻ như tôi đang quên mất giây phút hiện tại. Cảm ơn nỗi lo đã nhắc nhở tôi. Bây giờ, tôi xin phép được quay về với hơi thở của mình. Tôi sẽ giải quyết vấn đề, chứ không chìm đắm trong vấn đề. Sức khỏe tinh thần của bạn, nó quý giá hơn mọi tài khoản tiết kiệm. Đừng bán nó đi với bất cứ giá nào. Hãy dùng chánh niệm để bảo vệ nó. Sự ghen tị với sự giàu có của người khác. Chúng ta đã nói về sự so sánh ở trên, về cách nó thúc đẩy chúng ta kiếm tiền để được công nhận. Bây giờ, chúng ta sẽ nhìn vào một cảm xúc xấu xí hơn, một người anh em song sinh của sự so sánh. Đó là sự ghen tị hay đố kỵ. Bạn đã bao giờ trải qua cảm giác này chưa? Bạn lướt mạng xã hội, bạn thấy một người bạn cũ, ngày xưa học không bằng bạn, bây giờ khoe một chiếc xe Mercedes mới. Hoặc một người đồng nghiệp mới vào công ty sau bạn, lại vừa được thăng chức. Một cảm giác khó chịu dâng lên, một sự ấm ức, một suy nghĩ, tại sao lại là nó, mà không phải là tôi? Nó thì có gì hơn mình?
chắc chắn là may mắn hoặc là có chống lưng. Bạn không vui với thành công của họ. Thậm chí bạn còn âm thầm mong họ thất bại. Đó chính là ghen tị. Đây là một trong những liều thuốc độc mạnh nhất, đầu độc tâm hồn chúng ta. Và nó liên quan mật thiết đến tiền bạc, đến sự thành đạt. Từ góc nhìn của đạo Phật, ghen tị là một trong những triền cái, những sợi xích trói buộc chúng ta trong khổ đau. Khi bạn ghen tị, ai là người đau khổ đầu tiên? Không phải là người kia. Họ thậm chí còn không biết bạn đang nghĩ gì. Họ vẫn đang vui vẻ với chiếc xe mới của họ. Người đau khổ chính là bạn. Bạn đang tự uống thuốc độc mà lại mong người khác chết. Sự ghen tị, nó đốt cháy sự bình an của bạn. Nó làm cho bạn nhìn đâu cũng thấy bất công. Nó lấy đi năng lượng của bạn, năng lượng mà đáng lẽ ra bạn nên dùng để cải thiện cuộc sống của chính mình. Tại sao chúng ta ghen tị? Bởi vì chúng ta vẫn đang tin vào lầm tưởng ở chương 3. Chúng ta tin rằng hạnh phúc là một nguồn tài nguyên hữu hạn. Chúng ta tin rằng nếu người kia có được thì có nghĩa là mình bị mất đi. Chúng ta nhìn cuộc đời như một cái bánh. Nếu người kia lấy một miếng to thì phần của mình sẽ nhỏ lại. Nhưng sự thật không phải vậy. Hạnh phúc hay sự thành công, nó không phải là cái bánh. Nó là một ngọn nến. Khi bạn dùng ngọn nến của mình để thắp sáng cho ngọn nến của người khác, ngọn nến của bạn không hề tối đi, mà ngược lại, cả căn phòng sẽ sáng bừng lên. Giải pháp cho sự ghen tị là gì? Đó là thực hành tùy hỷ. Tùy hỷ là một trong tứ vô lượng tâm như bi, hỷ, xả. Hỷ ở đây có nghĩa là vui với cái vui của người khác. Đây là một bài tập rất khó nhưng vô cùng hiệu quả. Lần tới, khi bạn thấy ai đó thành công, khi bạn thấy cái cảm giác ghen tị bắt đầu nhen nhóm, hãy dừng lại, hãy hít thở sâu và hãy cố gắng tìm một điểm để vui cho họ. Bạn ấy đã mua được xe, chắc hẳn bạn ấy đã nỗ lực rất nhiều. Bạn ấy được thăng chức, chắc hẳn bạn ấy có năng lực và điều đó tốt cho công ty. Cầu mong cho bạn ấy được hạnh phúc với thành công đó. Bạn hãy chúc phúc cho họ. Khi bạn chúc phúc cho người khác, bạn đang thay đổi tần số năng lượng của mình. Từ tần số thiếu thốn, cây độc của sự ghen tị, bạn chuyển sang tần số đủ đầy, yêu thương của sự tùy hỷ. Ngay khoảnh khắc, bạn có thể vui với thành công của người khác. Dù chỉ là một chút, thì sự ghen tị tan biến và sự bình an quay trở lại với bạn. Hơn thế nữa, theo luật nhân quả, khi bạn gieo nhân tùy hỷ, bạn sẽ gặt quả thành công. Vũ trụ sẽ thấy rằng người này không sợ hãi sự thành công. Người này biết cách ăn mừng thành công, dù là của ai. Và vũ trụ sẽ gửi thêm thành công đến cho bạn. Hãy ngừng nhìn vào đĩa của người khác. Hãy tập trung vào đĩa của mình. Hãy ngừng so sánh chương 1 của bạn với chương 20 của người khác. Mỗi người có một hành trình riêng, một nghiệp lực riêng. Công việc của bạn không phải là ghen tị với họ. Công việc của bạn là làm cho chương của mình trở nên tốt đẹp nhất có thể. Khi bạn có thể tùy hỷ với sự giàu có của người khác, đó là lúc bạn thực sự giàu có về tâm hồn. Tiền bạc tâm linh, hay còn gọi là sự thật về luật hấp dẫn. Trong những năm gần đây, có một trào lưu đang rất mạnh mẽ. Đó là luật hấp dẫn. Và nó thường được gắn liền với tiền bạc. Người ta dạy rằng hãy nghĩ về tiền, hãy hình dung mình giàu có, hãy cảm nhận như mình đang có tiền, thì vũ trụ sẽ gửi tiền đến cho bạn. Người ta nói bạn hãy làm tấm séc vũ trụ. Hãy khẳng định mỗi ngày: tôi là một thỏi nam châm hút tiền. Và rất nhiều người trong chúng ta, những người đang khao khát thoát khỏi áp lực tài chính, đã lao vào thực hành. Nhưng kết quả thế nào? Có thể một số người cảm thấy tích cực hơn, nhưng đa số vẫn thấy mình chưa giàu, thậm chí còn cảm thấy thất vọng và tự trách mình. Chắc là mình thực hành chưa đúng cách. Vậy, dưới góc nhìn của triết lý nhà Phật, luật hấp dẫn có thật không? Và nó hoạt động như thế nào? Câu trả lời là nó có thật, nhưng không phải theo cách mà người ta thường quảng cáo. Cái mà người ta gọi là luật hấp dẫn thì Đức Phật gọi bằng một cái tên chính xác và đầy đủ hơn. Đó là luật nhân quả hay nghiệp. Luật nhân quả nói rằng bạn gieo nhân gì, bạn sẽ gặt quả đó. Nó không chỉ là suy nghĩ, nó bao gồm cả suy nghĩ là ý nghiệp, lời nói là khẩu nghiệp
và hành động là thân nghiệp. Trào lưu luật hấp dẫn hiện đại thường chỉ tập trung vào ý nghiệp, tức là suy nghĩ và cảm xúc. Họ nói bạn nghĩ giàu, nhưng bạn không thể nghĩ đến một cây xoài mà có xoài để ăn được. Bạn phải gieo hạt xoài, bạn phải chăm bón nó. Tương tự, bạn không thể ngồi một chỗ hình dung mình có tiền mà tiền tự rơi vào tài khoản. Đó không phải là tâm linh, đó là ảo tưởng. Vậy, luật hấp dẫn theo góc nhìn Phật giáo phải vận hành như thế nào? Nó phải là sự kết hợp của cả ba yếu tố. Một, ý nghiệp. Đây là bước đầu tiên. Bạn phải có một tâm thức đủ đầy, một tâm thức giàu có. Tâm thức này không phải là tham lam, mà là tin tưởng vào khả năng của bản thân và tin tưởng vào sự hào phóng của vũ trụ. Bạn phải tin rằng mình xứng đáng được thành công, nhưng là thành công đến từ chánh mạng. Bạn thực hành tùy hỷ để dọn dẹp sự ghen tị. Bạn thực hành tri túc để không bị lòng tham dẫn dắt. Đây là cải tạo đất trước khi gieo hạt. 2. Là lời nói của bạn tạo ra thực tại. Hãy ngừng than vãn. Khi bạn liên tục than vãn tôi khổ quá, tôi không có tiền, số tôi đen đủi, là bạn đang gieo những hạt giống đó vào thực tại của mình. Bạn đang khẳng định sự thiếu thốn. Thay vào đó, hãy nói lời ái ngữ, nói lời chân thật, nói lời xây dựng. Hãy nói về giải pháp thay vì nói về vấn đề. 3. Thân nghiệp. Đây là bước quan trọng nhất mà nhiều người thực hành luật hấp dẫn đã bỏ quên. Bạn phải hành động. Bạn phải thực hành chánh mạng. Bạn phải làm việc một cách chăm chỉ, thông minh và tử tế. Bạn phải tạo ra giá trị. Bạn muốn có tiền không? Hãy đi tạo giá trị cho người khác. Giá trị đó có thể là sản phẩm của bạn, là dịch vụ của bạn, là thời gian của bạn, là trí tuệ của bạn. Tiền sẽ là kết quả tự nhiên của giá trị mà bạn trao đi. Và một hành động quan trọng nữa, đó là bố thí. Bạn muốn hấp dẫn sự giàu có, hãy gieo hạt giống của sự giàu có. Hạt giống đó chính là sự hào phóng. Khi bạn cho đi, bạn đang gửi một thông điệp đến vũ trụ rằng tôi đang rất đủ đầy, tôi có dư để cho đi. Và vũ trụ, theo luật nhân quả, sẽ phản hồi lại đúng vậy, bạn rất đủ đầy. Đây là thêm cho bạn. Đây mới là luật hấp dẫn toàn diện. Nó không phải là phép màu, nó là một quy trình. Tâm thức đúng, lời nói đúng và hành động đúng. Hành động đúng bao gồm cả nỗ lực kiếm tiền và cho đi. Đừng ngồi yên và chờ đợi vũ trụ ban tiền cho bạn. Hãy đứng dậy và trở thành vũ trụ để ban tặng giá trị cho cuộc đời. Khi đó, tiền bạc sẽ tự nhiên đến như một dòng chảy, không phải vì bạn hấp dẫn nó, mà vì bạn xứng đáng có nó, như một kết quả tất yếu của những nhân tốt đẹp bạn đã gieo. Tiền bạc và nỗi sợ về hư. Chúng ta, những người đang ở độ tuổi 30, 40, chúng ta đang ở giữa con dốc của cuộc đời. Chúng ta nhìn lên, thấy cha mẹ mình đang già đi. Chúng ta nhìn xuống, thấy con cái mình đang lớn lên. Và chúng ta, ở giữa, là một thế hệ bánh sandwich bị kẹp giữa hai trách nhiệm. Và có một nỗi sợ hân ẩm, nó bắt đầu len lỏi. Đó là nỗi sợ về già. Khi mình già đi, không còn sức lao động, thì mình sẽ sống bằng gì? Mình có trở thành gánh nặng cho con cái không? Nếu mình bệnh tật, ai sẽ lo cho mình? Nỗi sợ này còn lớn hơn cả nỗi sợ thiếu tiền hiện tại, bởi vì nó là một tương lai xa xôi, nhưng chắc chắn sẽ đến. Và thế là chúng ta lại lao vào một cuộc đua mới, cuộc đua tích lũy cho tuổi già. Chúng ta mua bảo hiểm hưu trí, chúng ta đầu tư, chúng ta cố gắng tiết kiệm từng đồng. Điều này có sai không? Hoàn toàn không. Từ góc nhìn Phật giáo, đây chính là sự thực hành tỉnh thức về luật vô thường. Bạn biết rằng sức khỏe sẽ tàn phai vô thường, nên bạn chuẩn bị. Đức Phật dạy chia tài sản làm 4 phần, và có một phần là dự phòng rủi ro. Sự chuẩn bị cho tuổi già là một sự chuẩn bị khôn ngoan, nhưng nó sẽ trở thành họa nếu chúng ta lại rơi vào thái cực bám chấp và sợ hãi. Có những người vì quá lo sợ cho tuổi già mà họ đã bỏ lỡ cuộc sống hiện tại. Họ sống một cuộc đời tằn tiện đến mức hà khắc. Họ không dám ăn một bữa ngon, không dám mua một bộ quần áo mới, không dám đi du lịch. Họ dè sẻn từng niềm vui nhỏ nhất để dành dụm cho một tương lai mà họ cũng không chắc mình sẽ sống đến đó.
họ quên mất rằng cuộc sống là hiện tại. Họ đang hy sinh chất lượng sống của 30 năm tuổi trẻ để đổi lấy một sự an toàn mơ hồ của 30 năm tuổi già. Đó có phải là một cuộc trao đổi thông minh? Vậy, trung đạo ở đây là gì? Sự chuẩn bị cho tuổi già không chỉ là tiền, một tuổi già bình an. Nó được xây dựng trên 3 trụ cột và tiền chỉ là một trong số đó. Trụ cột thứ nhất, sức khỏe. Di sản lớn nhất bạn có thể để lại cho chính mình ở tuổi già không phải là một tài khoản ngân hàng kết xù, mà là một cơ thể khỏe mạnh. Nếu bạn dùng 30 năm tuổi trẻ để tàn phá sức khỏe, thì 30 năm tuổi già, dù bạn có bao nhiêu tiền, bạn cũng sẽ dùng nó để trả cho bệnh viện. Và đó là một tuổi già đau khổ. Vậy, ngay từ bây giờ, ở độ tuổi trung niên, hãy đầu tư vào sức khỏe. Hãy ăn uống lành mạnh, hãy tập thể dục, hãy ngủ đủ giấc. Sự đầu tư này còn quan trọng hơn bất kỳ mã cổ phiếu nào. Một tuổi già khỏe mạnh, không bệnh tật, đó đã là giàu có rồi. Trụ cột thứ hai, các mối quan hệ. Một tuổi già bình an là một tuổi già có kết nối. Bạn có thể có rất nhiều tiền, nhưng sống lủi thủi một mình trong một căn biệt thự, con cái không muốn đến thăm. Vì lúc trẻ bạn đã không dành thời gian cho chúng. Bạn bè không có. Vì lúc trẻ bạn chỉ biết đến tiền. Đó là một tuổi già bi thảm. Vậy, ngay từ bây giờ, hãy đầu tư vào các mối quan hệ. Hãy dành thời gian cho vợ, cho chồng, cho con cái. Hãy lắng nghe họ. Hãy xây dựng tình bạn chân thành. Hãy cho đi sự tự tế. Một tuổi già được quây quần bên con cháu. Có những người bạn già để uống trà, đàm đạo. Đó là phước báu mà tiền không thể mua được. Trụ cột thứ ba, trí tuệ hay gọi là sự bình an nội tâm. Đây là trụ cột quan trọng nhất. Bạn có thể khỏe mạnh, bạn có thể có con cháu đầy đủ, nhưng nếu tâm bạn vẫn đầy lo âu, sân hận, tiếc nuối, bạn vẫn so sánh mình với ông bạn già bên cạnh, thì bạn vẫn khổ. Vậy, ngay từ bây giờ, hãy đầu tư vào tâm linh. Hãy học cách thiền định. Hãy học cách buông bỏ. Hãy học cách tha thứ. Hãy học cách biết ơn. Hãy rèn luyện cho mình một cái tâm tri túc, một cái tâm không bám chấp. Khi bạn có một cái tâm bình an, thì dù tuổi già ập đến với bệnh tật hay cô đơn, bạn vẫn có thể mỉm cười với nó. Bạn chấp nhận nó như một phần của vô thường. Sự chuẩn bị tốt nhất cho tuổi già là sống một cuộc đời ý nghĩa ngay bây giờ. Hãy cân bằng. Vẫn tiết kiệm tiền bạc, đó là tài sản, nhưng đừng quên đầu tư vào sức khỏe, các mối quan hệ và sự bình an nội tâm. Đó mới là tài sản thực sự, là cái bảo hiểm vững chắc nhất cho một tuổi già hạnh phúc. Chúng ta đã cùng nhau đi một hành trình rất dài. Đây có lẽ bằng với thời gian bạn phải làm việc cật ngoài kia để kiếm tiền, nhưng tôi tin rằng 1 giờ đồng hồ này là một sự đầu tư. Một sự đầu tư không phải vào tài khoản ngân hàng, mà vào tài khoản bình an trong tâm hồn bạn. Vậy, sau 1 giờ đồng hồ, chúng ta quay lại câu hỏi ở tiêu đề: tiền là phúc hay họa? Câu trả lời 2600 năm của Đức Phật, và cũng là câu trả lời mà tôi và bạn đã cùng nhau làm sáng tỏ. Đó là bản thân nó không là gì cả. Nó không là phúc, nó cũng không là họa. Nó chỉ là một công cụ, một dòng năng lượng, một con dao. Nó trở thành họa khi nó rơi vào tay của sự vô minh, khi nó được điều khiển bởi lòng tham không đáy, bởi nỗi sợ hãi mất mát, bởi sự ghen tị với người khác, và bởi một cái bản ngã luôn khao khát được công nhận. Khi đó, nó là họa. Nó biến chúng ta thành nô lệ, khiến chúng ta kiệt sức, phá vỡ các mối quan hệ và làm chúng ta đánh mất chính mình. Và tiền trở thành phúc, một phước báu vĩ đại, khi nó được sử dụng bởi trí tuệ, khi nó được kiếm ra bằng chánh mạng, bằng sự trung thực và tạo ra giá trị, khi nó được tiêu dùng trong tỉnh thức để nuôi dưỡng sự sống, chứ không phải nuôi dưỡng dục vọng, khi nó được cho đi một cách hào phóng, như một cách gieo hạt cho sự đủ đầy, và khi nó được quản lý bởi một cái tâm biết đủ, một cái tâm tri túc. Đức Phật không dạy chúng ta phải nghèo. Ngài dạy chúng ta cách để giàu có một cách đúng đắn. Đó là sự giàu có của trung đạo. Giàu có về vật chất, nhưng cũng phải giàu có về tình yêu thương, giàu có về trí tuệ, và giàu có về sự bình an nội tâm.
Bạn không cần phải trốn chạy khỏi thế giới hối hả này. Bạn không cần phải căm ghét đồng tiền. Điều duy nhất bạn cần làm là tỉnh thức. Hãy biến mỗi đồng tiền bạn kiếm được, mỗi hóa đơn bạn chi trả, mỗi sự lo lắng về tài chính dấy lên thành một bài thực hành, một cơ hội để bạn quan sát tâm mình, để bạn nhận ra mình đang dính mắc ở đâu. Hãy biến hành trình kiếm tiền trở thành hành trình tu tập. Hãy biến cuộc đời mưu sinh trở thành con đường giác ngộ. Thông điệp cuối cùng tôi muốn gửi đến bạn: đừng dùng cả cuộc đời để đi tìm tiền, rồi nhận ra bạn đã đánh mất thứ quý giá nhất. Hãy dùng cuộc đời này để đi tìm chính mình, tìm sự bình an. Và khi đó, tiền bạc dù ít hay nhiều cũng sẽ chỉ là một phương tiện đẹp đẽ phục vụ cho hành trình ý nghĩa đó của bạn mà thôi. Sự giàu có thực sự là khi bạn có rất ít nhưng bạn lại không cần thêm bất cứ thứ gì. Trước khi chúng ta tạm biệt, tôi muốn hỏi bạn một câu. Sau khi lắng nghe tất cả những điều này, có một suy nghĩ hoặc một thói quen nào về tiền bạc mà bạn quyết định sẽ buông bỏ ngay từ ngày hôm nay không? Hãy chia sẻ câu trả lời của bạn ở phần bình luận bên dưới. Mỗi một bình luận của bạn là một sự thực hành pháp thí, là một sự lan tỏa của trí tuệ. Nếu bạn cảm thấy video này có giá trị, hãy giúp tôi chia sẻ nó đến những người bạn yêu thương, những người cũng đang mệt mỏi, đang khổ sở vì tiền. Và đừng quên bấm đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa để chúng ta có thể tiếp tục đồng hành cùng nhau trên hành trình chữa lành và tìm về sự bình an đích thực. Cảm ơn bạn đã ở đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Mong bạn luôn bình an, ngay cả trong thế giới đầy hối hả này.